Thằng ăn mày thối tha, bẩn quá, đi thôi. Lại còn bị câm nữa chứ. Đi thôi. Đây là đâu? Tôi chưa trầu trời sao? Tôi trọng sinh rồi. Vẫn còn bị câm. Xem ra trời không tuyệt đường sống của tôi. Dù cho tôi có là một thằng ăn mày câm đi chăng nữa. Giang Minh Phượng chú ý. Đồ tiện nhân, các người cứ chờ đấy. Tôi đến báo thù đây. Cứu mạng. Cứu mạng. Đi theo anh nào. Buông tôi ra. Anh sẽ yêu thương em thật tốt mà. Lại dám trêu ghẹo con gái giữa đường giữa chợ. Mày là ai? Là anh ta, Giang Minh Thành. Một thằng câm cũng dám quản chuyện của ông đây sao? Anh em, xông lên cho tao. Tôi có thể nói được rồi. Tôi có thể nói được rồi. Vị tiên sinh này chỉ là vì nhiều năm không nói nên dẫn đến không phát ra được âm thanh. Cô xem, bây giờ anh ấy ổn rồi. Cảm ơn bác sĩ. Minh Thành, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì với anh vậy? Tại sao lại biến thành bộ dạng như bây giờ? Tôi dùng thân thể của một người ăn mày nhưng lại mang theo năng lực của chính mình. Cô gái này chính là Tô Tiểu Vũ, người đã viết thư tình tỏ tình với tôi ở kiếp trước. Lúc đó tôi bị chú ý, che mắt nên đã từ chối cô ấy. Giống như cô thấy đấy, đã xảy ra quá nhiều chuyện. Chị Tô Mỹ Na, nhị tiểu thư Tô Thị. Đây chính là thằng ăn mày chị nhặt được bên đường đấy sao? Còn bị câm nữa chứ. Anh ấy không phải là ăn mày, cũng không phải bị câm. Anh ấy là đại thiếu gia của Giang Thị tập đoàn đấy. Chị định làm trò cười cho ai xem đấy? Đại thiếu gia của Giang Thị tập đoàn. Hôm kia đã lên báo nói rồi, anh ta nhảy xuống biển quyên sinh rồi. Chị không xem tin tức sao? Đó không phải là quyên sinh, mà là mưu hại. Cậu dám nghi ngờ tin tức của Giang Thị tập đoàn? Tô gia, đồng sự trưởng tập đoàn Tô Thị. Giang Thị tập đoàn đã tuyên bố người thừa kế mới rồi, là nhị tiểu thư của Giang gia. Bọn họ đúng là không thể chờ đợi được nữa mà. Chị không cần Trương thiếu gia của tập đoàn Trương Thị lại đem cái thằng vừa điếc vừa câm này về nhà. Chị muốn hại nhà họ Tô chúng ta sao? Bây giờ con ngay lập tức đuổi tên ăn mày này đi cho ta. Thiếu gia Trương sắp đến rồi. Anh ta chính là người đứng đầu tứ đại tập đoàn ở Vân Thành. Tô gia chúng ta nếu như liên hôn với Trương gia, vậy thì đúng là mạnh càng thêm mạnh. Trai tài gái sắc. Ba, thiếu gia Trương này mọi người thích gả ai thì gả, dù sao con không gả. Bà nội Tô, mẹ Tô. Tô Tiểu Vũ, con vì tên ăn mày này mà nói ra những lời này sao? Đây là đại tiểu thư Tô gia chúng ta, có thể nói ra được sao? Tiểu Vũ, uổng công, từ nhỏ đến lớn bà thương con nhất. Chị đúng là bị tên ăn mày thối tha này làm cho mê muội rồi. Nếu như mọi người muốn đuổi Giang Minh Thành đi, vậy thì con sẽ đi cùng anh ấy. Tô Tiểu Vũ, con làm ta tức quá đi. Mảnh đất của Trương gia là vô giá, chúng ta chỉ có thể liên hôn mới có thể có được nó. Mẹ, Minh Thành là người mà con thầm mến từ hồi còn học trung học. Bây giờ anh ấy gặp khó khăn, con không thể không quan tâm. Phu nhân, lão gia, thái thái, đại thiếu gia Trương đến rồi. Trương đại vạn, đại thiếu gia Trương gia. Anh rể, anh đến rồi. Em và chị đang nói chuyện về anh đấy. Nghe lời đi. Trương thiếu gia, vừa nãy Tiểu Vũ nhà chúng ta còn nói là nhớ con đấy. Đây chẳng phải là tâm linh tương thông sao? Cái này gọi là một ngày không gặp như cách ba thu đấy. Anh là ai? Sao anh lại bắt chước Giang Minh Thành? Cái tên Trương đại vạn này kiếp trước gặp tôi như cún thấy chủ, kiếp này tôi sẽ khiến cho cậu vẫn như con cún mà thôi. Tôi chính là Giang Minh Thành. Nói xạo. Tập đoàn Giang Thị đã ra thông báo rồi. Giang thiếu gia vì tham ô công quỹ
mà sợ tội nhảy biển rồi. Giang Minh Phượng, chú ý, đồ tiện nhân. Anh dám nói bậy về người nắm quyền tập đoàn Giang Thị. Tôi còn muốn diệt cả nhà nó. Láo xược, anh tưởng rằng cứ làm cho mình giống Giang Minh Thành thì là Giang Minh Thành thật chắc. Tôi có phải là Giang Minh Thành hay không? Tôi nói vài câu là các người biết ngay. Đầu tiên là cậu dùng 20 triệu mua chuộc quản lý cấp cao của tập đoàn Cự Lực đánh cắp tài liệu tế bào gốc mới nhất của tập đoàn Cự Lực. Cậu tưởng rằng chuyện này chỉ có một mình cậu làm, không ai biết, không ai hay sao? Hơn nữa, cậu còn bỏ ra 30 triệu hối lộ cục trưởng Lưu của cục chấp pháp, che đậy cho cậu về sự thật mua hung thủ hại người. Cậu dám nói cậu không có sao? Giang Minh Thành, cậu đang nói linh tinh gì vậy? Có phải cậu bị mất trí rồi không? Đầu óc có vấn đề rồi. Con thấy anh ta đang nói bậy bạ đấy. Muốn anh rể tức giận từ hôn. Ở Tô gia chúng tôi không cho phép cậu ăn nói lung tung. Người đâu? Mau chóng tống cổ tên ăn mày này ra ngoài cho ta. Không cần các người lôi đi. Chúng ta đi. Nhất định không ở đây thêm một phút nào. Rốt cuộc anh là ai? Tại sao lại mạo danh Giang Minh Thành? Từng câu, từng chữ của tôi đều nói trúng tim đen của cậu rồi. Nếu như không nghe tôi, chỉ có con đường trầu trời mà thôi. Anh nói bậy. Chỉ cần 3 ngày, Trương gia các người sẽ phá sản. Cậu còn phải ngồi tù. Kiếp trước, Giang Minh Phượng dùng dự án thủy lợi dụ dỗ Trương Đại Vạn đầu tư, nhưng lại trở mặt tố cáo Trương Đại Vạn. Thừa lúc Trương Đại Vạn ngồi tù, một tay nuốt trọn cả Trương thị. Anh có biết người anh vu khống là ai không? Đó chính là người thừa kế duy nhất, hào môn thế gia Giang gia ở Thượng Kinh. Người thừa kế duy nhất. Còn nói Trương thiếu sẽ lấy lòng anh. Anh dù có làm theo bộ dạng của Giang Minh Thành, anh cũng không phải là Giang Minh Thành thật sự. Anh dám sỉ nhục Giang đại tiểu thư. Tôi bây giờ sẽ cho anh đi chầu ông bà. Thật là khó khuyên bảo một kẻ chán sống. Thiên đường có lối cậu không đi, địa ngục không cửa cậu cứ xông vào. Mau thả Trương thiếu ra. Cái thứ không biết trời cao đất dày. Anh có biết 3 ngày sau Giang gia sẽ tổ chức một buổi công bố người thừa kế, mời tất cả những người nổi tiếng trong thành phố. Giang thiếu cũng ở trong số đó. Hơn nữa, Giang đại tiểu thư đã đồng ý giao cho ta một dự án quan trọng nhất của tập đoàn Giang Thị. Cái công trình thủy lợi đó chính là mồ chôn của cậu đó. Trương thiếu gia, cẩn thận. Anh chờ đó cho tôi sẽ kêu người đến lấy xương của anh ra. Còn không tin sao? Đếm ngược thời gian. 3, 2, 1. Còn đếm ngược thời gian nữa. Làm ra vẻ thần bí. Dù anh có đếm đến 100 thì sao chứ? Cứ đếm đi, tôi bây giờ sẽ gọi người đến lấy chân cún của anh. Thật là một thứ không biết trời cao đất dày. Tôi không phải đã nói với ngươi là không có chuyện gì thì đừng gọi điện thoại cho tôi sao? Ngươi nói cái gì? Tại sao lại như vậy? Đều tại tên ăn mày thối tha nhà ngươi. Nguyên dù công trình của Trương thiếu gặp chuyện, kết quả thật sự xảy ra chuyện rồi kìa. Trương Đại Vạn, cậu còn không tin sao? Cái dự án này chính là mạng của tôi. Ta đã dốc hết tất cả gia sản vào đó. Vậy cậu có muốn bảo vệ Trương thị của cậu không? Giang thiếu, tôi muốn bảo vệ Trương thị. Tốt, bây giờ cậu hãy đến Đông Cảng mua 1 tấn Toàn Yên, đổ vào Lục Phương độc. Những chất độc hại đó tự nhiên sẽ được giải trừ. Đơn giản vậy thôi sao? Nhưng cậu phải đáp ứng tôi một điều kiện. Anh nói đi. Tin tức về việc giải trừ nguy cơ Lục Phương độc nhất định phải phong tỏa trước mặt Giang Minh Phượng. Phải giả vờ như không biết gì cả. Rõ rồi. Rõ rồi. Cậu có thể quay người đi, liền đi mách với Giang Minh Phượng. Nhưng cậu phải nghĩ kỹ về hậu quả này. Liệu cậu có gánh nổi không? Người này quả thực thần kỳ. Sao anh ta biết được tôi đang nghĩ gì trong lòng? Minh Thành, anh giỏi quá. Cậu ta chỉ là tình cờ đoán chúng thôi. Chẳng qua là mèo mù vớ phải chuột thối. Nếu anh ta thật sự giỏi thì đã không phải ăn xin ngoài đường chờ chị nhặt về rồi. Có phải mèo mù không? 3 ngày sau sẽ rõ. Cậu thật sự định đi dự tiệc ra mắt của Giang Thị? Nếu tôi không đi thì làm sao các người biết được ai mới là người nắm quyền thật sự của Giang Thị chứ? Anh có thiệp mời không? Dù cậu có phẫu thuật thẩm mỹ giống hệt Giang Minh Thành thì cũng chỉ là đồ giả mạo thôi. Tôi còn có việc phải làm. Sau này sẽ có lúc các người cầu xin tôi. Còn cầu xin cậu, cậu nằm mơ đi. Đúng là vừa ăn cướp vừa la làng.
Thấy lửa không được nên muốn chạy hả? Minh Thành, anh đi đâu vậy? Em muốn đi cùng anh. Tiểu Vũ, em cứ ở nhà đi. Cảm ơn em vì đã giúp đỡ anh vào lúc khó khăn nhất. Anh nhất định sẽ không phụ lòng em nữa. Giả bộ cái gì chứ? Trương Thiếu, cả nhà chúng tôi đều đứng về phía cậu. Cậu đừng trách chúng tôi nhé. Vừa rồi chỉ là bị đủ loại trùng hợp làm choáng váng thôi. Uổng công chịu ấm ức. Sau này nhất định phải trừng phạt nó gấp bội. Đúng vậy, Trương Thiếu, đi nói với đại tiểu thư Giang. Cứ nói ở đây có một người trông giống Giang Minh Thành đang mạo danh đại thiếu gia Giang gia, còn nói muốn hủy hoại cô ta. Trương Đại Vạn, tên cún săn đó, nhất định sẽ lập tức đi tìm Giang Minh Phượng. Đúng ý tôi. Để Giang Minh Phượng ở chỗ Trương Đại Vạn đầu tư nhiều hơn, tôi sẽ bày kế đóng cửa đánh cún. Một mẻ hốt gọn. Bây giờ việc tôi cần làm chính là hạ gục Phương Quý Thanh, người đứng đầu miền Nam, để ông ta làm chỗ dựa cho tôi, bảo đảm con đường báo thù của tôi thông suốt. Dựa theo ký ức kiếp trước, Phương Quý Thanh bởi vì cái lỗ hổng tài chính lớn của miền Nam mà bị bãi miễn. Chỉ cần giúp ông ta loại bỏ được cuộc khủng hoảng lần này, sau này ông ta sẽ nghe theo tôi răm rắp. Khủng hoảng lớn nhất của anh hiện giờ chính là cái lỗ hổng tài chính lớn. Cuộc khủng hoảng của hiện tại chỉ có người trong cuộc mới biết. Sao cậu biết được? Người có mắt đều nhìn thấy. Một hợp đồng mà miền Bắc vừa mới phác thảo đã cướp mất của miền Nam 80% ngành công nghiệp cơ bản. Hơn nữa, đây cũng không phải lần đầu tiên miền Bắc phác thảo bọn họ trắng trợn như vậy. Chẳng qua là vì phía sau có sự ủng hộ của Đông Phương Khắc Nhĩ, mục đích là muốn thôn tính miền Nam. Hợp đồng của miền Bắc vừa mới phác thảo ra, sao cậu lại biết được? Tôi là người trùng sinh, tôi có gì mà không biết. Thương trường như chiến trường, nếu anh không tin tôi, vậy thì cơ hội cất cánh duy nhất của miền Nam sẽ bị anh làm lỡ mất. Vậy tôi phải tin anh như thế nào? Anh nói thử xem. Lập tức thu mua bông của miền Bắc, có bao nhiêu thu bấy nhiêu. Tôi nghe không lầm chứ? Vừa nãy miền Bắc còn cướp dự án của tôi. Hơn nữa bông của miền Bắc bây giờ đang bị bán tháo, tôi còn đi đưa tiền cho miền Bắc. Hơn nữa toàn bộ thị trường miền Nam bông đã bão hòa từ năm kia rồi. Phương tỉnh trưởng, tôi xin trịnh trọng nhắc nhở anh một lần nữa, chuyện này anh nhất định phải nghe theo tôi. Anh chỉ còn cơ hội cuối cùng này thôi. Một lát nữa miền Nam sẽ xảy ra động đất cấp 8, toàn bộ bông sẽ bị thiêu rụi, mà miền Đông lại giảm nhiệt độ đột ngột 20 độ. Bông sẽ trở thành vật tư khan hiếm. Giang Minh Thành, cậu quá cản rỡ rồi. Cái gì mà cơ hội cuối cùng? Tôi đường đường là tỉnh trưởng miền Nam. Lời nói có thể thô lỗ, nhưng lý lẽ lại hợp lý, bao gồm cả kế hoạch đưa điện ra miền Đông của anh. Tôi cũng giúp anh nghĩ xong rồi. Cậu là từ trại tâm thần ra sao? Báo cáo Phương tỉnh trưởng, miền Nam xảy ra động đất cấp 8, toàn bộ bông đều mất hết. Hơn nữa, miền Đông lại đột ngột giảm nhiệt độ 20 độ, phía Tây và phía Đông đều gửi yêu cầu đến miền Nam xin cứu trợ. Tình huống cấp bách, có bao nhiêu bông thì lấy bấy nhiêu. Nhìn đi, cơ hội kiếm tiền lớn như vậy đều bị anh trong lúc do dự đánh mất rồi. Giang thiếu gia nói không sai. Vừa rồi cậu nói kế hoạch đưa điện ra miền Đông kia, nói lại chi tiết xem nào. Phương mỗ nhất định làm theo. Được, Phương tỉnh trưởng, chỉ cần anh làm theo sự sắp xếp của tôi bảo đảm ngày kia cổ phiếu ngành điện mà anh đang giữ đều sẽ tăng mạnh, kiếm lời gấp 10 lần. Giang thiếu, nếu anh có thể giúp tôi bổ sung khoản thiếu hụt tài chính này, cậu chính là ân nhân cứu mạng của tôi. Chúc mừng Giang đại tiểu thư trở thành người thừa kế của tập đoàn Giang thị. Trương thiếu gia nói, ở nhà của ông có một người và Giang Minh Thành giống nhau y như đúc. Thật sao? Giang đại tiểu thư, việc này sao tôi dám gạt cô chứ? Cái tên lừa gạt đó không biết trời cao đất dày đó còn muốn diệt cô nữa. Cậu ta chính là một tên điên từ trong bệnh viện tâm thần chạy ra đó. Có lẽ anh ta không dám đến rồi. Giang đại tiểu thư, ngày hôm trước cửa Lục Phương Động bị điều tra ra có chất độc. Quá hên luôn, may mà tôi giải quyết kịp thời. Độc của Lục Phương Động là mình tìm người hạ, sao có thể nhanh như vậy đã bị phát hiện chứ?
Tên lừa đảo này thật là gan to bằng trời. Vậy mà thật sự dám đến. Minh Thành, anh đến rồi sao? Anh là ai? Sao anh lại giống anh trai tôi, y như đúc? Em hạ độc người anh ruột của mình, sau đó để anh ấy xuống biển. Cuối cùng còn nói anh ấy là quyên sinh vì sợ tội, làm anh trai ruột của em. Thật đúng là phải chuẩn bị thêm vài cái mạng mới được. Anh ăn nói hàm hồ gì vậy? Chú ý, cô đã là vị hôn thê của Giang Minh Thành. Chỉ cần cô gả vào nhà họ Giang, sẽ có được một nửa tài sản của nhà họ Giang. Tại sao cô còn phải cấu kết với em chồng của mình để mưu hại chồng? Mục đích cô làm như vậy rốt cuộc là gì? Đúng thật là độc ác. Đến cả anh trai mình cũng hại. Đúng vậy đó, thật là độc ác quá mà. Các người im miệng hết đi. Đám tang của anh tôi là hôm kia, chính tay tôi lo liệu. Chẳng lẽ anh ấy có thể từ trong hộp tro cốt trèo ra hay sao? Đúng vậy. Tôi còn lạ gì Giang đại thiếu gia? Người đâu? Mau chóng bắt tên giả mạo này lại cho tôi, đưa đến cục chấp pháp. Mật mã mở cửa phòng bí mật trong văn phòng chủ tịch là ngày sinh của em, cộng thêm chữ cái đầu trong tên anh. Mật mã kết sắt trong thư phòng ở nhà là ngày kỷ niệm kết hôn của ba mẹ, cộng thêm ngày sinh của anh. Giang Minh Phượng chú ý. Các người còn gì để nói? Đồ lừa đảo này, vậy mà lại điều tra mật mã nhà chúng tôi rõ như lòng bàn tay. Mau lên, lôi anh ta ra ngoài cho tôi. Vậy tôi nói thêm một chút. Kế hoạch K mà công ty sắp triển khai, nếu không có được chip và ngân sách mới nhất, sẽ bị trì hoãn vô thời hạn. Anh lại dám đánh cắp bí mật công ty em. Cho nên, mọi người tin hay không, tôi thật sự là Giang Minh Thành. Nếu như các người nhất quyết không tin, tôi cũng không sao cả. Nhưng tôi khuyên các vị ở đây mau chóng bán cổ phiếu của tập đoàn Hồng Vận đi. Nếu không, sẽ mất trắng đấy. Anh đang nói vớ vẩn gì vậy? Em kích động như vậy làm gì? Tập đoàn Hồng Vận chẳng phải là công ty mà em lập ra 2 năm trước chỉ để lùa gà mọi người thôi sao? Cổ phiếu của tập đoàn Hồng Vận vẫn luôn tăng. Anh mở miệng ra là nói giảm thì giảm sao? Bảo vệ đâu? Còn không mau bắt anh ta lại, để hắn sủa bậy như cuốn điện ở đây. Cổ phiếu của Hồng Vận thật sự đang trên đà giảm kìa, giảm 10 mấy điểm rồi. Bán mau đi. Giang tổng, cổ phiếu của tập đoàn cũng đang trên đà giảm. Giang Minh Phượng, xem em đấu với anh thế nào. Anh chỉ mới tung ra chút phốt đen của em thôi, và đây mới chỉ là món khai vị cho sự báo thù chính thức của anh. Mau bắt tên lừa đảo này lại cho tôi, lôi ra ngoài, đừng để anh ta ở đây nói bậy bạ. Anh đây là lừa đảo tài chính, cứ chờ mà ngồi tù mọt công đi. Mọi người xem phốt đen của Hồng Vận này, hóa ra tất cả sản phẩm công nghệ đều là hàng giả. Không thể nào, tin tức này là giả. Trương Đại Vạn, lúc ở Lục Phương Động, đáng lẽ tôi không nên nói thêm một câu nào với cậu. Người tiếp theo bị báo thù chính là cậu. Cái gì mà Lục Phương Động? Anh bớt ở đó mà xúi giục đi. Quan hệ của tôi và Trương Thiếu, chú ý, tôi có nói độc ở Lục Phương Động là do cô hạ đâu. Tôi đây là đang ngăn cản anh ăn nói bậy bạ. Giang thị tập đoàn chúng tôi còn phải đầu tư cho Trương Thiếu nữa đấy. Trương Đại Vạn, cậu cảm thấy cậu có thể nhận được những khoản đầu tư này không? Giang tổng, chẳng phải cô nói trong buổi tiệc hôm nay sẽ có người đầu tư cho tôi sao? Đầu tư cho cái đầu nhà anh, còn không mau chóng tóm lấy tên lừa đảo này đi. Đều tại cái tên ăn mày thối tha như mày đó. Giang tổng cũng không đầu tư cho tôi nữa rồi. Dừng tay. Các vị có mặt ở đây không muốn phục hồi tổn thất sao? Mau chóng bắt tên điên này đi cho tôi. Ai dám động vào Giang đại thiếu gia? Phương tỉnh trưởng, ngài có thể đến tham dự buổi tiệc tối của chúng tôi. Giang Minh Phượng tôi thật sự là vinh hạnh quá lớn. Phương tỉnh trưởng, tôi là Chú Ý, không ra tận cổng lớn để nghênh đón ngài, thật là tội của tôi. Phương tỉnh trưởng, tôi là Trương Đại Vạn, ngài là thần tượng của cuộc đời tôi gặp được ngài quá kích động rồi. Giang Minh Phượng, vừa rồi cô nói muốn bắt ai lại? Phương tỉnh trưởng, chẳng qua chỉ là sự xuất hiện của một tên vô lại đến ăn vạ mà thôi, không biết bằng cách nào mà trà trộn vào được sảnh tiệc của chúng ta. Tên vô lại này còn mạo danh là Giang đại thiếu gia đã qua đời, ở đây giở trò lưu manh. Chúng tôi đang chuẩn bị đuổi hắn ra ngoài đây. Phương tỉnh trưởng, cho chúng tôi 1 phút, chúng tôi sẽ lập tức tống cổ tên vô lại này ra ngoài ngay. Đồ giả mạo. Người đang đứng trước mặt anh đây chính là tỉnh trưởng của miền Nam đó. Phương tỉnh trưởng, anh lại dám cản rỡ trước mặt ngài ấy. Chỉ cần Phương tỉnh trưởng dậm chân một cái,
anh sẽ phải nằm rạp xuống như cún ngay. Tôi xem anh còn dám ăn nói sằng bậy thế nào trước mặt ngài ấy. Mấy người điếc hết rồi sao? Không nghe thấy Phương tỉnh trưởng xưng hô với tôi thế nào sao? Tỉnh trưởng đại nhân xưng hô với anh thế nào? Đó là do tỉnh trưởng đại nhân có tố chất cao thôi. Anh còn tưởng thật sao? Đúng là một kẻ mặt dày mày dạn, vô liêm sỉ. Phương tỉnh trưởng, nhà họ Tô chúng tôi không hề có bất cứ quan hệ nào với tên lừa đảo này đâu. Bảo vệ đâu? Còn muốn làm việc nữa không hả? Đám bảo vệ này sao cứ lề mề thế nhỉ? Còn không mau tới đây đi. Tôi xem ai dám manh động. Tỉnh trưởng đại nhân, ngài đừng tức giận. Chúng tôi sẽ lập tức tìm người lôi anh ta xuống ngay. Phương tỉnh trưởng, ngài bớt giận. Các người đúng là một lũ thiển cận không biết cái đinh gì cả. Phương tỉnh trưởng, ngài đừng tức giận mà. Vì một tên lừa đảo như vậy không đáng đâu. Phương tỉnh trưởng, chúng tôi không chỉ muốn lôi tên lừa đảo này ra ngoài, mà còn muốn đánh cho anh ta một trận thật nặng. Vì anh ta đã xông vào xúc phạm ngài, mạo phạm ngài, để tạ tội với ngài. Các người này quả thực là không thể cứu vãn được nữa. Cuối cùng tôi cũng biết tại sao kinh tế của miền Nam ngày càng kém đi. Chính là vì có những kẻ không phân biệt được trắng đen, đảo lộn thị phi như các người nắm quyền, thì làm sao mà tốt lên được. Tỉnh trưởng đại nhân, như vậy đi, tôi thề, tôi đảm bảo tên lừa đảo này sau này tuyệt đối sẽ không xuất hiện nữa trước mặt ngài. Tôi không chỉ muốn đuổi tên hàng nhái này đi, tôi còn muốn băm anh ta ra thành trăm mảnh. Tôi thấy kẻ nên băm thành trăm mảnh là các người. Trên đời này sao lại có loại người như các người? Lấy oán trả ơn, chỉ hư bảo ngựa. Đuổi một người giỏi giang như vậy đi. Rốt cuộc các người muốn làm gì? Phương tỉnh trưởng, lẽ nào ngài thật sự bị tên lừa đảo này lừa rồi? Rốt cuộc ai mới là người bị lừa? Tôi thấy các người bị mỡ heo làm mờ mắt rồi. Vì một chút lợi ích, đến cả những điều cơ bản nhất như luân thường đạo lý cũng không màng. Giang thiếu nói không sai. Các người thiếu không phải là thủ đoạn, mà là lương tâm. Phương tỉnh trưởng, ngài ngàn vạn lần đừng để anh ta lừa gạt. Ngươi đừng nghe hắn ăn nói lung tung. Thật sự là Giang đại thiếu gia đã sớm mất rồi. Dựa vào đâu mà nói như vậy? Tôi và anh ấy yêu nhau mấy năm trời. Thật hay giả? Lẽ nào tôi còn không phân biệt được sao? Đúng vậy, Phương tỉnh trưởng, Giang Minh Thành là anh trai của tôi. Anh ấy làm ra chuyện như vậy với gia tộc, tôi cũng rất kinh ngạc. Tôi không hiểu, anh ấy thân là Giang gia đại thiếu gia, tất cả mọi thứ của Giang gia đều đã là của anh ấy rồi. Tại sao anh ấy còn phải đào góc tường của chính mình? Bố tôi chỉ nói vài câu với anh ấy liền nhảy biển quyên sinh. Đến tận bây giờ, bố tôi vẫn không thể chấp nhận được sự thật này. Bây giờ vẫn còn nằm viện. Cho nên Giang đại tiểu thư cũng là nén nỗi đau thương vô hạn đến tiếp quản tập đoàn Giang thị. Chú ý, Giang Minh Phượng, các người thật giỏi trò trắng đen lẫn lộn, tự nói mình giống như một vị cứu tinh vậy, giải cứu tập đoàn Giang thị khỏi cảnh nước sôi lửa bỏng. Đó là đương nhiên rồi. Bố rốt cuộc là bị bệnh gì? Trong lòng em biết rõ. Tôi không biết cái tên giả mạo Giang Minh Thành này rốt cuộc là ai. Anh là quân cờ mà anh trai tôi sắp xếp, hay là kẻ thù của anh ấy? Dù thế nào đi chăng nữa, chỉ cần tôi, Giang Minh Phượng, còn ở Giang gia một ngày, anh đừng hòng mạo danh anh ấy. Mọi người, anh trai của tôi đã mất rồi. Bia mộ của anh ấy được an táng tại nghĩa trang hoàng gia. Giang Minh Phượng, em đúng là đã cùng chú ý liên hợp lại hại anh bỏ mạng, nhưng thủ đoạn của các người ngay cả ông trời cũng không nhìn nổi. Cho nên anh quay trở lại rồi. Toàn là lời nói vớ vẩn. Em có thừa nhận thân phận của tôi hay không anh không quan tâm. Anh sẽ dùng sự thật để chứng minh tất cả mọi chuyện với mọi người. Cái tên hàng nhái nhà anh lại còn hóa trang thành bộ dạng vị hôn phu của tôi thì sao nào? Tôi muốn xem thử cái loại người lừa đảo như anh còn có thể gây ra sóng gió gì nữa. Bảo vệ đều bị mù hết rồi sao? Còn để anh ta ở đây ăn nói lung tung. Ai dám động đến một sợi tóc của Giang thiếu, tôi sẽ khiến người đó không có chỗ đứng ở miền Nam này. Phương tỉnh trưởng, ông không nghe chú ý nói sao? Chẳng lẽ cô ấy không nhận ra vị hôn phu của mình sao? Chẳng lẽ tôi lại không nhận ra anh trai ruột của mình sao? Giang thiếu, anh ấy sẽ chứng minh bản thân. Không nói nhiều nữa, hãy để anh ta dùng sự thật để chứng minh bản thân rốt cuộc có phải là Giang Minh Thành hay không. Đúng vậy, trước khi ngài vào, cổ phiếu của chúng tôi đã rớt giá thê thảm. Giang thiếu còn nói anh ấy có cách khiến cổ phiếu của chúng tôi hồi phục. Nếu như anh có thể thật sự khiến cổ phiếu của chúng tôi hồi phục, chúng tôi sẽ tin anh là Giang đại thiếu thật sự. Đùa gì vậy? Thị trường chứng khoán là thứ mà tên lừa đảo như anh có thể kiểm soát được sao? Tôi muốn xem thử hôm nay làm thế nào để số tiền chúng tôi đã thua lỗ quay trở lại. Bất kể anh có phải là Giang Minh Thành thật hay là Giang Minh Thành giả, nhưng trong lòng tôi, anh thật sự chính là Giang Minh Thành. Vì Phương tỉnh trưởng tin anh, vậy thì tôi càng tin anh hơn. Tiểu Vũ, cảm ơn em đã tin anh.
Anh sẽ không khiến em thất vọng đâu. Được. Vốn dĩ, cái tập đoàn Hồng Vận này chính là cái bẫy mà chú ý răng ra để thu hoạch mọi người. Nhưng mọi người yên tâm, tôi sẽ khiến cô ta phải nhả ra số tiền đã ăn vào. Thị trường chứng khoán lên lên xuống xuống là hiện tượng thị trường bình thường nhất. Chỉ bằng miệng của anh mà muốn vu oan là tôi răng bẫy sao? Coi chừng tôi kiện anh tội phỉ báng. Cô đã làm gì trong lòng cô biết rõ. Cho tôi 2 phút, tôi sẽ khiến mọi người hiểu rõ mọi chuyện. Những thứ này đối với tôi chỉ là chuyện nhỏ. Kiếp trước, Giang Minh Phượng chính là bán khống toàn bộ cổ phiếu kia mà đè ép tập đoàn Hồng Vận. Lần này anh ta lại đang giở trò gì? Tôi sẽ kéo cổ phiếu kia trở lại, cổ phiếu Hồng Vận tự nhiên sẽ tăng lên. Cái gọi là tin xấu mà anh vừa tung ra, em đã cho người xử lý hết rồi. Đây đều là bằng chứng vu khống chúng tôi của anh. Người của cục chấp pháp sắp đến rồi. Anh cứ chờ mà ngồi tù đi. Xem lát nữa người của cục chấp pháp đến, anh còn biện minh thế nào? Tất cả mọi người ở đây đều là chứng cứ. Giang Minh Thành, anh nói giá cổ phiếu của chúng tôi sẽ quay trở lại, có thật không vậy? Đã qua mấy phút rồi, sao vẫn chưa có động tĩnh gì vậy? Mọi người lấy điện thoại ra xem đi. 3 2 1. Chầu ông bà đến nơi rồi, còn ở đó làm ra vẻ huyền bí. Tôi thấy anh đây là dãy dụa trước khi toi đời thôi nhỉ? Trời ơi, cổ phiếu của tôi quay lại rồi. Của tôi không chỉ quay lại mà còn tăng mấy % nữa chứ. Sao có thể như vậy được? Chú ý, tôi không phải đã bảo cô bán khống hết số cổ phiếu đó rồi sao? Sao lại bật trở lại rồi? Có gì thì nhất định phải nói nhỏ với chú ý vậy sao? Mấy người đang nói gì vậy? Anh cũng rất tò mò đó. Dựa vào đâu mà em phải nói cho anh biết? Đúng vậy đó, Giang đại tiểu thư và chị dâu của cô ấy nói chuyện riêng tư một chút cũng không được sao? Chỉ sợ là đang nói những chuyện không thể cho ai biết thôi. Chú ý, Giang Minh Phượng có phải đã hỏi cô? Không phải đã bảo cô bán khống hết số cổ phiếu đó rồi sao? Sao lại quay trở lại rồi? Sao anh ta biết được? Giang đại tiểu thư, tôi có nói gì với cái tên lừa đảo này đâu. Tất cả những việc cô bảo tôi làm tuyệt đối không có người thứ ba biết. Cô đây là tự mình vạch áo cho người xem rồi. Cô vừa nói như vậy là cả thế giới đều biết chuyện hai người làm rồi đó. Cô đang nói cái gì vậy? Cô điên rồi sao? Cô đã làm gì vậy? Sao tôi biết được? Chú ý, bao nhiêu năm như vậy, Giang gia đối đãi với cô không tệ đâu. Nếu như cô tự mình làm chuyện gì sai trái thì đừng có liên lụy đến Giang đại tiểu thư chúng tôi. Khôn hồn thì mau chóng gánh hết mọi chuyện đi. Nếu không thì tôi sẽ khiến cô có chầu ông bà cũng không toàn thây. Nếu như lúc này tôi không bảo vệ Giang đại tiểu thư, với sự tàn độc của Giang đại tiểu thư, tôi sẽ còn thảm hơn đi chầu trời nữa. Giang đại tiểu thư, tôi chỉ thiếu một chút nữa thôi là đã trở thành chị dâu của cô rồi đó. Tôi thề, tôi tuyệt đối không hề làm bất cứ chuyện gì có lỗi với Giang gia đâu. Lúc nãy tôi chỉ là hù dọa cô một chút thôi, mà cô đã khai hết ra rồi. Chẳng phải là giấu đầu mà hở đuôi sao? Anh đúng là đồ điên. Rốt cuộc tôi đã đắc tội gì với anh mà anh lại muốn trước mặt bao nhiêu người vu khống tôi như vậy? Tôi có vu khống cô hay không, trong lòng cô biết rõ nhất. Chuyện này tạm thời bỏ qua một bên. Bây giờ tôi muốn hỏi mọi người, việc tôi trong vòng mấy phút đã vãn hồi tổn thất, mọi người có công nhận không? Tôi mới thật sự là Giang Minh Thành. Công nhận chứ. Anh vừa mới giúp tôi vãn hồi 100 triệu đó. Anh chính là Giang Minh Thành thật sự. Giang đại thiếu gia, anh đúng là một thiên tài kinh doanh mà. Đây chỉ mới là bắt đầu thôi. Giang Minh Phượng, tôi là thật hay giả? Cô không quyết định được đâu. Tôi tuyên bố toàn bộ miền Nam sẽ tiến hành chế tài toàn diện đối với tập đoàn Giang Thị. Tất cả những ưu đãi trước đây đều bị hủy bỏ. Những dự án đang tiến hành cũng đều phải dừng lại hết. Tỉnh trưởng, chuyện này tuyệt đối không thể được đâu. Dự án của miền Nam, Giang gia chúng tôi đã đầu tư vào đó một lượng vốn rất lớn đó. Phương tỉnh trưởng, bây giờ nếu tập đoàn Giang sụp đổ, đối với cuộc khủng hoảng tài chính miền Nam đúng là họa vô đơn chí. Miền Nam có các người mới khiến họa đến không ngừng. Cái đồ giả mạo như anh cũng có vài thủ đoạn đấy. Đây chỉ là món khai vị trước bữa ăn thôi. Lão gia tỉnh rồi. Lão gia tỉnh rồi. Sao lúc này lại tỉnh? Có phải em rất kinh ngạc không? Giang Minh Phượng, anh hỏi em có dám bây giờ cùng anh đến bệnh phòng gặp cha không? Cha mới vừa tỉnh, sao em phải dẫn một kẻ lừa đảo đến gặp ông ấy làm gì? Đây là em không dám sao? Cha đã đồng ý giao tập đoàn Giang cho em, nhưng vẫn bị em hại đến hôn mê bất tỉnh. Chuyện bí mật như vậy anh ta cũng biết. Lẽ nào anh ta thật sự chưa mất? Buổi tiệc tối hôm nay đến đây là kết thúc. Tôi phải đến bệnh viện gặp lão gia.
Tiểu Vũ, em ở nhà ngoan ngoãn đợi anh nhé. Xong việc, 2 ngày này anh sẽ đi tìm em. Vâng, anh cứ yên tâm, làm việc anh muốn làm đi. Em chờ anh. Thậm chí, sợ tôi cướp tập đoàn Giang Thị, còn ra tay lấy mạng tôi. Họ làm ngài quá đau lòng rồi. Thuộc hạ sẽ đi ngay, tiêu diệt toàn bộ tập đoàn Giang. Khoan đã, ngài vẫn nhân từ như vậy. Giang Minh Phượng, nếu biết ngài là người tạo ra Đông Phương Khắc Nhĩ, cô ta nhất định sẽ hối hận không kịp. Còn có Nhị Thúc nữa, tại sao tiền bạc lại có thể khiến người ta thay đổi đến vậy? Tôi đã hoàn toàn hết hy vọng vào họ rồi. Cái người Nhị Thúc của ngài, cái gọi là người giàu nhất miền Bắc, cả ngày vanh váo tự đắc, không coi ai ra gì. Ông ta không biết, sự trỗi dậy của ông ấy cũng có sự giúp đỡ âm thầm của ngài. Nghe nói bọn họ đang trên đường đến đây, cùng nhau giải quyết. Thưa Khắc Nhĩ, ngài cứ yên tâm, dù ai đến cũng sẽ không ảnh hưởng đến kế hoạch của chúng ta. Lần này không chỉ phải bắt được nội gián trong tập đoàn, mà còn phải chỉnh đốn lại toàn bộ cơ cấu kinh tế của Đại Hạ. Đúng rồi, còn có lời hứa với Phương Quý Thanh nữa, nhớ sắp xếp một chút. Được, thuộc hạ hiểu rõ, tôi sẽ nhanh chóng đi làm việc này. Ba, cuối cùng thì ba cũng tỉnh lại rồi. Bác Giang, trong khoảng thời gian bác hôn mê, đại tiểu thư thật sự là ngày đêm lo lắng cho bác đó. Giang Niên, đồng sự trưởng tập đoàn Giang Thị, thời gian này đã xảy ra rất nhiều chuyện. Minh Phượng, con nhất định phải cố gắng lên đó. Tập đoàn Giang Thị sau này phải nhờ vào con rồi. Ba yên tâm, có con ở đây, Giang Thị tập đoàn sẽ ổn thôi. Ba cứ yên tâm dưỡng bệnh đi. Có em ở đây, bệnh của ba sao có thể khỏi được chứ? Minh Thành, ba, anh ta là một tên lừa đảo, mạo danh anh trai. Vừa nãy, ở đại điển người thừa kế, chính là vì anh ta mà bị gián đoạn đó. Hơn nữa, còn vì sự xúi giục của anh ta, đến cả tỉnh trưởng Phương đều tiến hành chế tài đối với Giang Thị tập đoàn rồi. Điều này đối với tập đoàn gây ra tổn thất vô cùng lớn. Ba, chính là 2 người phụ nữ này liên hợp lại hạ độc con, sau đó lại đẩy con xuống biển. Cuối cùng còn đổ hết tất cả những khoản nợ xấu của công ty lên đầu của con, nói con là sợ tội nhảy biển. Ba, đừng nghe tên lừa đảo này nói bậy. Công ty luôn là do ba kinh doanh, ba hiểu rõ nhất mà. Con có thể chứng minh đại tiểu thư thật sự là người con gái hiếu thuận nhất đó. Trong thời gian bác bị bệnh, cô ấy đã liên hợp với tổ y tế hàng đầu thế giới đến để chữa trị cho bác đó. Ba, nếu không phải con kịp thời đến bệnh viện thay đổi toàn bộ bác sĩ, thì bây giờ ba không có khả năng tỉnh lại đâu. Ba, anh ta là anh trai giả đó. Anh trai đã được ba tận mắt nhìn thấy hạ táng rồi, sao có thể sống lại được chứ? Anh trai, xin anh tha cho Giang Thị tập đoàn đi mà. Đó đều là tâm huyết của mẹ cả đấy. Giang Minh Phượng, anh là người anh trai duy nhất của em. Tại sao em lại muốn đẩy anh về trời trâu ông bà vậy? Không phải em làm. Nhiều bằng chứng như vậy đặt trước mặt em mà em còn không nhận sao? Chúng ta từ nhỏ đã cùng nhau lớn lên cơ mà. Trước khi mẹ lâm chung đã nói bảo anh chăm sóc em cơ mà. 3 ngày, anh chỉ cho em 3 ngày thôi. Nếu trong 3 ngày này em có thể xoay chuyển càn khôn cho Giang Thị tập đoàn thì coi như em thắng. Nếu không thể, những gì trước đây em nợ anh sẽ bắt em phải trả gấp bội. Đại hội lên án Giang Minh Thành hôm nay gần như tập trung đầy đủ các gia chủ hào môn lớn của miền Nam. Chỉ sợ rằng Giang Minh Thành là một kẻ rụt đầu nhát cái không dám đến. Giang Minh Thành, anh ta đương nhiên không dám đến, bởi vì anh ta đã bị ném xuống biển cho cả ăn rồi. Hôm nay, ngài W của tôi cũng sẽ đến. Đó chính là nhân vật thông thiên của Đại Hạ Quốc đó. Đương nhiên rồi, ngài W chắc chắn sẽ đến. Hơn nữa, ngài W và đại tiểu thư Giang gia rất tốt đẹp. Đông Phương Khắc Nhĩ, ngài W đến. Chẳng lẽ đây là vết thương bị người đàn bà Tranh Chua kia đánh hôm qua sao? Đây là tình huống gì? Toi đời rồi. Chẳng lẽ ngài W có sở thích đặc biệt hay là kiểu người thích bị ngược đãi? Ngài W, hôm qua không sao. Hôm qua rất vui, cho nên tôi đến để cảm ơn. Tiểu thư Giang đã chăm sóc chu đáo. Tối qua bọn họ chiến đấu kịch liệt như vậy sao?
Nếu ngài W đến rồi, vậy thì đại hội lên án nghịch tử Giang Minh Thành của tập đoàn Giang Thị bây giờ bắt đầu. Nhưng Giang Minh Thành còn chưa đến mà. Giang Minh Thành vừa nghe đại tiểu thư Giang gia muốn tổ chức đại hội lên án anh ta sợ đến mức không dám đến rồi chứ gì. Đúng, anh ta còn không dám đến nữa kìa. Sao tôi lại không dám đến? Đại hội lên án Giang Minh Thành. Giang Minh Thành sao có thể không đến được chứ? Sao thứ đó còn chưa mất mạng? Toàn bộ danh gia vọng tộc của miền Nam đều ở đây. Đã là đại hội lên án, vậy thì lấy hành động làm mục đích, cũng không cần phải rườm rà như vậy. Anh muốn giở trò gì? Ai cũng biết giữa tôi và Giang Minh Phượng đã sớm là ngươi sống ta mất, một mất một con, không đội trời chung. Để không làm tổn thương người vô tội, chọn tôi, Giang Minh Thành, thì đứng sau lưng tôi. Chọn Giang Minh Phượng thì đứng bên em ấy. Anh điên rồi sao? Ai cũng biết phải chọn thế nào. Tôi đảm bảo trong vòng 3 ngày đi theo doanh nghiệp của tôi, không những sẽ không phá sản, mà ngược lại còn tăng lợi nhuận gấp bội. Ngược lại, đi theo Giang Minh Phượng chỉ có thể trở thành pháo hôi của cô ta. Vậy phải chọn thế nào đây? Người nhà họ Giang đều là những kẻ tàn nhẫn, còn cần phải chọn sao? Chắc chắn là đứng về phía đại tiểu thư nhà họ Giang rồi. Tôi tuyên bố những người đứng về phía tôi, tất cả lợi nhuận tôi nhường gấp 3. Gấp 3 sao? Thật sao? Đi thôi. Giang Minh Thành, nhìn thấy chưa? Nhìn khắp cả miền Nam này, lại có doanh nghiệp nào đứng về phía anh? Các doanh nghiệp mạnh của miền Nam đều đứng về phía đại tiểu thư nhà họ Giang. Chẳng lẽ anh còn có thể khiến cho miền Nam tất cả các doanh nghiệp đều phá sản sao? Đuổi tên nghiệt chủng này ra ngoài cho tôi. Cậu ta chính là khắc tinh của miền Nam chúng ta. Vốn dĩ hôm trước là tiệc đón người thừa kế tốt đẹp, lại bị cái tên hàng giả này quấy thành ra như vậy. Hôm nay cậu ta lại chạy đến đây gây rối. Chuyện này mà truyền ra ngoài thì đúng là chuyện cười lớn. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Đã các người đều sốt sắng muốn phá sản như vậy, vậy thì bây giờ tôi sẽ thành toàn cho các người. Vốn dĩ tôi còn muốn xem biểu hiện của đám tay sai này rồi mới quyết định. Xem ra bây giờ chỉ có thể thực hiện sớm thôi. Lập tức cho 4 nhà Trương, Vương, Triệu, Lý phá sản. Cái tên Giang Minh Thành giả mạo kia, anh có biết tài sản của 4 nhà Trương, Vương, Triệu, Lý có bao nhiêu không? Hôm nay nếu như cậu không thể khiến chúng tôi phá sản, vậy thì cậu phải quỳ xuống xin lỗi Giang tiểu thư. Nếu như phá sản, tôi sẽ quỳ xuống xin lỗi cậu. Đồ giả mạo. Tôi cũng giống như Trương gia chủ. Triệu gia tôi cũng giống như Trương gia chủ. Lý gia tôi cũng vậy. Nếu như hôm nay cậu không thể khiến Lý gia tôi phá sản, vậy thì cậu phải quỳ trước mặt chúng tôi, quỳ đến sáng. Giang Minh Thành, anh thấy chưa? Hôm nay dù cho mỗi người chúng tôi nhổ một bãi nước bọt, cũng có thể dìm anh bỏ mạng. Xem cậu ta còn mấy cái mạng nhỏ nữa. Cái thứ đáng ghét. Tô Tiểu Vũ, con còn đứng đó chờ bỏ mạng cùng với cậu ta sao? Còn không mau qua đây, ta sẽ không nhận con là con gái nữa đâu. Ba, mẹ, rốt cuộc hai người đã làm gì con vậy? Hai người có thật sự xem con là con gái của hai người không? Alo, cái gì? Trương gia chúng ta phá sản rồi. Vương gia chúng ta cũng phá sản rồi. Thật sự phá sản rồi. Lý gia chủ, nghe điện thoại đi. Lý gia cũng phá sản rồi. Giang thiếu,
Cầu xin cậu giơ cao đánh khẽ, tôi đứng về phía cậu. Cầu xin cậu bỏ qua cho doanh nghiệp của tôi đi. Đó là bao nhiêu tâm huyết của mấy đời nhà họ Lý chúng tôi đó. Doanh nghiệp này cũng là tâm huyết mấy đời của tôi đó. Cầu xin cậu giơ cao đánh khẽ. Xin hãy tha cho Triệu gia chúng tôi. Giang thiếu, cậu tha cho chúng tôi đi. Vừa rồi chúng tôi đã đứng sai hàng, bây giờ hối hận còn kịp không? Giang thiếu, ngài là người lớn, đừng chấp kẻ tiểu nhân, tôi nguyện đi theo ngài. Giang thiếu, sau này ngài bảo hướng đông thì chúng tôi không dám đi hướng tây, ngài đánh cún thì chúng tôi không dám đuổi gà. Các người dám trước mặt tôi mà phản bội sao? Các người sợ cái tên Giang Minh Thành giả mạo này, vậy không sợ tôi Giang Minh Phượng sao? Thế lực của Giang gia, tùy tiện động ngón tay một chút cũng có thể khiến cho doanh nghiệp của các người hóa thành cho bụi. Cô thấy rồi chứ? Tất cả mọi người, chỉ có tôi là trung thành nhất. Suýt chút nữa quên mất Trương Đại Vạn cậu rồi. Hóa ra vẫn còn một con cá lọt lưới như cậu. Đừng lo lắng, tôi gọi một cuộc điện thoại. 2 phút sau sẽ khiến cho Trương gia các người cũng phá sản giống như vậy. Lập tức khiến Trương gia phá sản. Còn có Tô gia nữa. Thôi bỏ đi, tha cho Tô gia đi. Giang Minh Thành, anh dọa ai vậy? Vừa rồi khiến cho các đại gia tộc phá sản đều chỉ là trùng hợp mà thôi. Bây giờ anh còn mạnh miệng muốn khiến cho Trương gia tôi phá sản. Tôi vừa mới điều tra rồi, 4 gia tộc phá sản hoàn toàn là vì động đất ở miền Nam hình thành khủng hoảng tài chính. Chẳng qua chỉ là để cho anh gặp may mà thôi. Sự thật đã bày ra trước mắt rồi. Nếu các người cứ giả mù giả điếc thì tôi cũng hết lời. Điện thoại lại reo rồi. Anh nói lại lần nữa xem, ý anh là gì? Trương gia, cơ nghiệp lớn như vậy, sao có thể phá sản được? Giang đại tiểu thư, cô nhất định phải giúp tôi đó. Chẳng phải chỉ là phá sản thôi sao? Để Trương gia các người khôi phục sản nghiệp chẳng qua chỉ là một câu nói của tôi mà thôi. Giang Minh Thành, anh nghe thấy chưa? Trương gia tôi phá sản chỉ là tạm thời thôi. Giang đại tiểu thư nhất định sẽ giúp tôi. Trương Đại Vạn, cậu đúng là một con cún tốt của Giang Minh Phượng. Đợi đến khi cả nhà cậu ăn xin ngoài đường. Hy vọng cậu vẫn nghĩ như vậy. Giang tiểu thư, tôi nhất thời hồ đồ. Cô cũng giúp đỡ đi, để Vương gia hưng thịnh trở lại đi, cầu xin cô. Xin cô làm ơn. Vừa rồi tôi cũng chỉ là nhất thời xúc động thôi mà. Cô đại nhân đại lượng. Còn có tôi nữa. Các người đúng là tắc kè hoa mà. Cô ta chẳng qua chỉ là châu chấu tháng 9 thôi, cũng nhảy nhót được mấy ngày nữa thôi. Anh chẳng qua chỉ là lợi dụng khủng hoảng tài chính thay đổi trong chớp mắt việc mấy gia tộc phá sản, khiến cho anh có cơ hội thôi. Mà căn cơ của Giang gia anh lại không thể tổn hại đến một phần nào. Giang Minh Thành, anh coi ngài W là vật trang trí sao? Ngài W, anh xem Giang Minh Thành kiêu căng thế nào kìa. Anh nhất định phải chống lưng cho tôi đó. Tôi tuyên bố, tôi đại diện cho Đông Phương Khắc Nhĩ rót vốn cho Giang Minh Phượng 1.000 tỷ. 1.000 tỷ sao? Lại chúa, con số này đến nằm mơ tôi cũng không dám nghĩ tới. Có 1.000 tỷ này rồi. Giang đại tiểu thư chính là người giàu nhất thế giới này. Ngài W, tôi thề có bỏ mạng cũng trung thành với ngài. Cả đời này của tôi sẽ trung trình bất diệt, hy sinh cả gan óc. Tôi cũng vậy. Còn tôi nữa. Cô là cái thá gì? Cút. Mỹ Na, chỉ có 1.000 tỷ thôi mà. Em có cần phải tự hạ thấp mình như vậy không? Chị là cái thá gì? Ngủ với ngài W rồi, đến 1.000 tỷ cũng không nhìn ra sao? Lần sau còn dám sỉ nhục tiểu Vũ như vậy nữa thì không chỉ đơn giản là một cái tát đâu. Giang Minh Thành, anh mù hay điên rồi hả? Không thấy ngài W nói là 1.000 tỷ sao? Tôi thấy anh ta chắc là bị dọa sợ ngất rồi ấy chứ. Giang đại tiểu thư, bây giờ trong tay không chỉ có vốn là 1.000 tỷ, mà còn có quan hệ với ngài W vô cùng thân thiết. Người chống lưng cho ngài W là ai? Tôi nghĩ cũng không cần tôi phải nói nhiều nữa đâu nhỉ. Đó chính là Đông Phương Khắc Nhĩ.
nơi tận cùng của sự giàu có trong vũ trụ. Khủng khiếp thật đấy. Kể từ hôm nay, Giang đại tiểu thư có Đông Phương Khắc Nhĩ chống lưng. Tôi thấy anh thì cũng sống không nổi mấy ngày nữa đâu. Giang Minh Phượng đã có 1.000 tỷ này rồi, thì cứ để cô nhảy nhót mấy ngày đã. Nhưng đừng quên chúng ta có cuộc hẹn cá cược 3 ngày sau đấy. Cuồng vọng. Anh không muốn sống sao? Dám ăn nói sằng bậy trước mặt ngài W. Đúng vậy, bất kính với Giang đại tiểu thư chính là bất kính với ngài W. Ngài W, ngài nhất định không được dễ dàng bỏ qua cho loại người này. Đúng đó, ngài W, ngài nhất định phải dạy dỗ thật nặng. Cái đồ đáng ghét, không biết trời cao đất dày này. Cô hỏi cậu ta dám không? Chúng ta đi thôi. Ở cùng với đám ô hợp này đúng là lãng phí thời gian. Ngài W, chẳng lẽ ngài cứ trơ mắt nhìn cái thứ đáng ghét này cứ vậy mà đi sao? Ngài W, nhất định phải để nhà sáng lập Đông Phương Khắc Nhĩ phong sát anh ta trên toàn cầu. Câm miệng. Ngài W, 1.000 tỷ kia khi nào thì vào tài khoản vậy? Sốt ruột cái gì? Công tác khắc phục hậu quả sau thiên tai tại miền Nam sắp được khởi động rồi. Tôi còn thiếu 1.000 tỷ vốn nữa đây này. Không ngờ tập đoàn Giang bề ngoài thì mạnh mẽ, mà đến 1.000 tỷ vốn cũng không lấy ra được. Ngài W, chẳng phải những thứ này đều bị Giang Minh Thành hại sao? Ngài nhất định phải giúp Giang đại tiểu thư đó nha. Ngài W, người ta đều là người của anh cả rồi. Anh nhất định phải giúp tôi đó. Ngày kia, người sáng lập Đông Phương Khắc Nhĩ sắp đến miền Nam rồi. Cái gì? Đừng trách tôi không cho cô cơ hội. Đó chính là cơ hội ngàn năm có một đó. Đại tiểu thư, đến lúc đó cô thật sự là đại hạ chi phong, cao quý không ai sánh bằng đó. Nhưng mà cô phải để cho khoản tiền tái thiết cho miền Nam chuyển đến đã. Vậy ngài W, 1.000 tỷ kia khi nào mới chuyển xuống vậy? Đã bảo là gấp cái gì? Cô tưởng tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ giống như vườn rau nhà cô chắc. Quy trình, hiểu không? Hiểu, tôi hiểu. Thật ra tôi không thích phụ nữ ngu ngốc. Tôi thích những người ngoan ngoãn nghe lời. Cô cũng đến. Cùng nhau đi. Cùng nhau sao? Chú ý, hôm nay chúng ta cho ngài W này chút bất ngờ đi. Cái ngài W này thật là quá xảo quyệt rồi. Trước mặt toàn bộ người dân miền Nam vẽ cho tôi một cái bánh vẽ chỉ có thể xem chứ không thể ăn. Cái ngài W này đúng là cáo già. Bà đây phải khiến cho ngài ấy cả đời không thể hành sự được. Nhưng mà cũng may, ngày kia nhân vật lớn kia sắp đến miền Nam rồi. Cái cơ hội phát tài trời cho này tôi nhất định phải nắm chắc. Nắm thế nào? Không nỡ bỏ con thì không bắt được sói. Buổi chiều chính là tiệc đón tiếp nhị thúc của tôi. Cho dù thế nào, tôi phải nghĩ cách để chú hai tôi đưa cho tôi 1.000 tỷ này, để làm quà gặp mặt cho nhân vật lớn. Đúng vậy, Giang nhị gia. Đợi tôi leo lên được người sáng lập tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ, tôi sẽ lột ra W. Hoan nghênh các gia tộc lớn của miền Nam đến tham gia tiệc đón tiếp Giang nhị gia. Đồng thời, tôi có tin tức mới nhất. Chủ tịch tập đoàn Phong Vân cũng sẽ đến. Tuyệt vời. Cuối cùng cũng có thể gặp được người thật sự chủ tịch tập đoàn Phong Vân rồi. Giang đại tiểu thư, cô chính là cha mẹ tái sinh của tôi. Lần này tôi lại có thể về lại tập đoàn Phong Vân rồi. Thằng nhóc Bạch Lượng đó, tôi phải khiến nó quỳ xuống cầu xin tôi. Giang đại tiểu thư vừa mới có được 1.000 tỷ của tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ, bây giờ lại có thủ phú miền Bắc Giang nhị gia và sự ủng hộ của tập đoàn Phong Vân.
quả thực là thăng quan tiến chức nhanh chóng đó, chỉ cần vài ngày thôi. Giang đại tiểu thư không chỉ có thể khiến cho tài sản của mọi người khôi phục, mà còn có thể nhiều gấp đôi so với trước kia. Thật sao? Nhiều gấp đôi? Chúng tôi thề, dù sao đi nữa, cũng theo Giang đại tiểu thư. Cũng theo Giang đại tiểu thư. Hai người các người là đồ giả mạo, vậy mà còn dám đến đây sao? Giang Minh Phượng, tôi thật sự đã đánh giá thấp cô rồi. Không ngờ cô lại có thể khiến đám ô hợp phá sản này tin tưởng cô một cách tận tâm như vậy. Anh có biết ai là người đến dự tiệc tối hôm nay không? Chẳng phải là chú Hai Giang sao? Ông ấy bây giờ không còn là chú Hai trước kia nữa. Bây giờ ông ấy là người giàu nhất miền Bắc. Cái danh người giàu nhất này của ông ấy, tôi nhường ông ấy làm thì ông ấy làm được. Tôi không để ông ấy làm, ông sẽ không thể làm. Thật là một giọng điệu lớn. Anh ngay cả thiệp mời cũng không có, làm sao mà trà trộn vào được đây? Đúng vậy, khách mời tham dự căn bản không có tên của anh. Chẳng lẽ tấm thiệp mời này là giả sao? Sao tôi có thể phát thiệp mời cho anh được? Anh lại dám ăn trộm thiệp mời của tập đoàn Phong Vân. Đây là đích thân Bạch tổng của tập đoàn Phong Vân đưa đến phủ Giang thiếu. Chính là con tiện nhân tiểu tam như cô mê hoặc cái tên háo sắc Bạch Lượng kia, để cô giả mạo chủ tịch tập đoàn Phong Vân. Cái gì? Tô Tiểu Vũ lại dám mạo danh chủ tịch tập đoàn Phong Vân? Bây giờ chúng tôi là người của Giang đại tiểu thư. Nếu như anh dám động đến một sợi lông của chúng tôi, e rằng hai người các người cứ trở xuống sông cho cả ăn đi. Ngay cả bản thân cô ấy còn lo không xong cho mình. Chú Hai sắp đến rồi. Hai người giả mạo các người, mau cút ra ngoài cho tôi. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Hét cái gì mà hét? Tỏ vẻ giọng to lắm hả? Đừng quên, ông ấy cũng là chú Hai của tôi. Ta ngược lại muốn xem thử vị chú Hai đã lâu không gặp này sẽ đối đãi với tôi như thế nào. Người giàu nhất miền Bắc, Giang Hổ đến. Nhị đệ, cuối cùng thì em cũng đến rồi. Chú Hai đã lâu không gặp. Cậu chính là cái kẻ mạo danh cháu trai tôi đó hả? Chú Hai đã lâu không gặp. Cậu im miệng. Ai là chú Hai của cậu? Cháu trai của tôi còn không nhận ra sao? Nhìn là biết ngay đồ giả. Con thấy chú cũng bị Giang Minh Phượng mua chuộc rồi thì có. Không phân thật giả, không biện thị phi. Láo xược, dám ăn nói với chú Hai của con như vậy sao? Cái loại người cuồng vọng tự đại, mặt dày vô liêm sĩ, chỉ khi lại trở thành kẻ ăn xin trên phố mới biết đắc tội với nhà họ Giang sẽ có kết cục như thế nào. Chú chắc chứ? Nhóc con, có dám nói ra nhân vật lớn đứng sau cậu là ai không? Chú không có tư cách biết. Chỉ dựa mỗi cậu thôi, sao có thể quen biết nhân vật lớn nào chứ? Tôi thấy cậu đang cố làm ra vẻ huyền bí đấy. Con không cần quen biết nhân vật lớn nào cả, vì bản thân con chính là nhân vật lớn. Nghe thấy không? Anh ta tự nói tự nghe, nói chính mình là nhân vật lớn. Chắc là anh ta đến cả giấc mơ và hiện thực cũng không phân biệt được ấy chứ. Nếu anh ta là nhân vật lớn, vậy thì tôi chẳng phải là quốc chủ sao? Chẳng trách Phương tỉnh trưởng lại bị anh ta mê hoặc. Anh ta khoác lác quá đấy. Cứ nói tiếp đi. Chắc cả trái đất này đều là của anh ta mất. Giang Minh Thành, tôi khuyên anh tốt nhất nên nhanh chóng trả lại cổ phần của Giang thị tập đoàn cho tôi. Được thôi, vậy thì tôi sẽ dùng giá gấp 100 lần để bán lại cho các người. Hỗn láo. Rốt cuộc cậu có biết tôi là ai không? Chú chẳng qua chỉ là một quân cờ do Phong Vân tập đoàn dựng lên mà thôi. Nó bảo chú nổi lên, chú liền nổi lên được. Nó bảo chú thất bại, chú chỉ có thể thất bại. Tôi sống mấy chục năm rồi, đây là lần đầu tiên tôi nghe thấy một câu chuyện cười buồn cười đến thế. Chú Hai, còn có chuyện buồn cười hơn nữa. Người phụ nữ này, cô ta nói cô ta là chủ tịch của tập đoàn Phong Vân. Cô gái, tôi cho cô thêm một cơ hội nữa. Chỉ cần hôm nay cô đi theo tôi có thể tha cho cô một con đường sống. Giang Hổ, sao chú dám? Đồ giả mạo, lại dám gọi thẳng tên tôi ra. Chú có biết cuộc khủng hoảng tài chính 7 năm trước ai đã cứu chú khỏi nước sôi lửa bỏng không? Chú có biết
5 năm trước, chú bị người ta bắt cóc, bị người ta đòi 10 tỷ tiền chuộc. Nhưng trong tài khoản của chú chỉ có 30 triệu. Ai đã giúp chú dàn xếp để chú bình an trở về không? 3 năm trước, chú cá cược với nước Hy Nhĩ, thiếu hụt vốn 1.000 tỷ. Bỗng nhiên, có một đơn hàng 2.000 tỷ. Chú có biết 2.000 tỷ này, người đứng sau là ai không? Đồ giả mạo. Cậu đột nhiên nhắc đến những chuyện này làm gì? Những chuyện này chẳng phải ai cũng biết sao? Chuyện nào mà chẳng long trời lở đất, phát sóng trực tiếp toàn cầu chứ? Chẳng lẽ anh lại muốn đem chuyện mỗi lần cứu Giang Nghị ra khỏi nước sôi lửa bỏng để ăn vạ sao? Bạch tổng đến. Ai dám bất kính với chủ tịch như vậy? Thì ra là Bạch tổng đích thân đến. Ở đây có một người phụ nữ mạo danh chủ tịch tập đoàn, còn nói muốn lấy tập đoàn Phong Vân ra làm vật cá cược với tôi. Giang Nghị gia, ngài đã nói với Bạch Lượng chưa? Người phụ nữ này chính là tình nhân của Bạch Lượng. Đúng vậy, người phụ nữ này cậy có Bạch Lượng chống lưng mới mạo danh chủ tịch tập đoàn Phong Vân. Hai người không phải bị tôi đày đi biên cương rồi sao? Sao lại lén lút trở về? Chuyện của hai người bọn họ để lát nữa tính sổ. Giang Hổ, con hỏi lại chú một lần nữa, con dùng tập đoàn Phong Vân toàn bộ gia sản ra cá với chú có dám cá không? Nếu như nói tôi là giả, vậy thì Bạch tổng thân là phó chủ tịch tập đoàn Phong Vân bao nhiêu năm nay thì không thể là giả được chứ. Chú sợ rồi sao? Lẽ nào tình báo của tôi đều là giả? Ngay cả phó tổng của tập đoàn Phong Vân cũng phải cung kính với cậu ta như vậy. Nếu như chú không có tiền để cá, vậy thì mau chóng đem những việc mà chú đang làm bây giờ toàn bộ dừng lại cho tôi. Tôi làm gì chứ? Tôi làm việc luôn quang minh lỗi lạc, trong sạch. Chú dám nói chú không có kinh doanh mờ ám? Sao cậu ta lại biết cả những việc riêng tư của mình như vậy? Lẽ nào bên cạnh tôi có kẻ phản bội? Ban đầu con giúp đỡ chú là hy vọng chú có thể trở thành một doanh nhân hào hiệp nghĩa khí, nhưng không ngờ chú lại lợi dụng ưu thế của tư bản, thao túng thị trường chứng khoán, khiến vô số người trung lưu gần như phá sản. Ăn nói hàm hồ. Tôi cá với cậu. Thật ra chú cá hay không cá thì cả nhà họ Giang đã sớm được định sẵn rồi. Cái phú quý ngập trời này không ai trong số các người xứng cả. Vận mệnh của nhà họ Giang chỉ có tôi mới được quyết định. Còn chưa tới lượt một kẻ ngoài như cậu nói này nói nọ. Anh đã thành công chọc giận chú hai của tôi. Hôm nay anh xong đời rồi. Cái thứ giả mạo Giang Minh Thành nhà anh, tất cả mọi người ở đây đều hận anh thấu xương. Hôm nay anh có bao nhiêu cuồng vọng thì ngày mai chầu trời sẽ có bấy nhiêu tuyệt vọng. Giang Nghị gia, ngài nhất định sẽ thắng. Tất cả mọi người ở miền Nam đều sẽ đứng về phía ngài. Ván cược giữa chúng ta có thể chính thức bắt đầu rồi chứ. Cậu nói xem, cá như thế nào? Tôi cá là trong vòng 10 phút nữa chú có thể phá sản hay không? Bạch tổng, cậu nghe thấy không? Cậu ta đang đem tập đoàn Phong Vân ra đùa đấy. Chú hai là người giàu nhất miền Bắc, tài sản không thể đo lường được. Sao có thể nói phá sản là phá sản được chứ? Rốt cuộc anh là thằng điên từ đâu tới? Hở một tí là đòi khiến cho nhà này phá sản, cho nhà kia phá sản. Chẳng lẽ có lần nào tôi nói mà không linh nghiệm sao? Anh tưởng mồm anh được khai quang sao? Mấy lần trước đó chỉ là trùng hợp thôi. Cho dù nhân vật lớn đứng sau anh có năng lực đến đâu đi nữa cũng sẽ không dung túng cho anh như vậy. Để cho Giang Nghị gia phá sản trong vòng 10 phút, đến thần tiên cũng khó làm được đấy. Tiểu Vũ, em cứ yên tâm đi. Minh Thành, chúng ta xả giận thì xả giận. Dù thắng hay thua thì cái kèo này chúng ta không gánh nổi đâu. Giang Nghị gia, tôi thay Minh Thành tạ tội với ngài. Cái kèo này chúng tôi không dám chơi đâu. Bắt đầu đếm ngược. 3. Anh lại giơ cái 3 ngón tay kia của anh lên rồi. Sao, anh có bàn tay vàng sao? Bây giờ mới có 3 phút thôi. Sao đã sốt ruột thế rồi sao? Lại muốn bắt đầu cái trò hề diễn xuất vụng về của anh sao? Vốn dĩ tôi định cho Giang Hổ 10 phút để suy nghĩ, nhưng bây giờ xem ra cũng không cần thiết nữa. Đây là trước khi mất mạng vùng vẫy lần cuối đấy sao? 3 phút mà đòi diệt tập đoàn của Giang Hổ. Có khi nào anh ta bị chúng ta dọa cho ngốc luôn rồi không? Tôi thấy anh ta bị dọa cho thần kinh có vấn đề rồi. 3 phút mà đòi giải quyết một tập đoàn lớn như thế, sao anh không lên trời luôn đi? 3, 2, 1. Giang Nghị gia phá sản rồi sao? Có ai nghe nói Giang Nghị gia phá sản đâu. Cái loại người dối trá như anh ta
Thật sự là làm mất mặt miền Nam chúng ta. Đứng chung với loại người như anh ta đúng là xui xẻo. Giang Minh Thành, chỉ cần bây giờ anh quỳ xuống cầu xin tôi có thể khuyên chú tôi tha cho anh. Cho anh một cái bát vỡ để đi xin ăn. Cái gì? Người giàu nhất miền Bắc, hơn trăm công ty trực thuộc, toàn bộ phá sản. Sao có thể như thế được? Chắc chắn là tin vịt ở đâu đó thôi. Điện thoại của tôi cũng nhận được cái tin nóng hổi này rồi này. Là đài truyền hình hàng đầu Đại Hạ Quốc đấy. Đài truyền hình hàng đầu thì không thể sai được đâu nhỉ. Trời ơi, tất cả tin tức nóng trên mạng đều là tin Giang Nhị gia phá sản. Mấy người đây là không cam lòng thua sao? Không thể nào. Chắc chắn là thằng nhãi này mua chuộc tất cả giới truyền thông rồi. Xem ra thằng nhãi này thủ đoạn cũng không ít đấy nhỉ. Đến cả cái trò mua chuộc truyền thông cũng đem ra dùng rồi. Minh Thành, nếu con là thật, hy vọng con lập tức dừng tay. Nếu là giả, Giang gia sẽ không bỏ qua cho con. Các người khi nào khách khí với con vậy? Ta vẫn luôn bao dung con. Chủ tịch Cao, cô đừng nổi giận. Tôi lập tức sẽ sai người đem tên lừa đảo này đuổi ra ngoài. Còn ngây ra đó làm gì? Còn không mau lôi hắn ra ngoài cho tôi. Biết ngài ấy là ai không? Anh ta chính là tên ăn mày mà Giang gia nhặt được bên đường. Anh ta vốn dĩ là một tên ăn mày, hiện tại vẫn luôn mạo danh Giang đại thiếu gia. Anh ta thậm chí còn lừa cả Phương tỉnh trưởng, lại càng không biết đã lừa gạt được nhân vật lớn nào, mà khiến cho gia tộc chúng tôi đều phá sản. Nhưng may mắn là bị tôi nhìn thấu rồi. Tôi đang cố gắng hết sức để thu hồi tổn thất cho mọi người. Nói vậy thì tất cả mọi người đều phải cảm ơn cô rồi. Tôi có được năng lực như ngày hôm nay hoàn toàn là nhờ chú hai. Đó cũng là nhờ phúc của Chủ tịch Cao. Vậy bây giờ tôi sẽ trịnh trọng nói với các người. Người mà các người muốn đuổi ra là ai? Cô ấy chính là chủ tịch mới nhậm chức của tập đoàn Phong Vân. Mở to mắt ra mà nhìn cho rõ. Không, sao cô ta có thể là chủ tịch của tập đoàn Phong Vân được chứ? Lũ ngốc các người. Nghi ngờ tôi thì không nói, đến cả chủ tịch Cao của Đông Phương Khắc Nhĩ cũng dám nghi ngờ cô ta chỉ là một kẻ không có công việc đàng hoàng. Sao có thể trong chốc lát trở thành nhân vật lớn như vậy được? Chủ tịch Cao, có phải là cô cũng bị người phụ nữ này lừa rồi không? Anh là đang nói tôi ngốc hay là đang nói tôi mù? Chủ tịch Cao, ngay cả cô đánh tôi liều cả cái mặt già này, tôi cũng phải vạch trần âm mưu của bọn họ. Anh còn muốn ngụy biện gì nữa? Chủ tịch Cao, ngay trước khi cô đến, hai người này để lừa chúng tôi đã làm giả rất nhiều tin tức, còn nói tôi phá sản rồi. Công ty của tôi còn không biết sao? Hai người này thật quá đáng ghét. Đặc biệt là người phụ nữ kia, quỷ kế đa đoan. Giang Hổ, anh kích động như vậy mà nói người khác là kẻ lừa đảo, sao anh không tự mình kiểm tra thông tin trên điện thoại, kiểm tra tài khoản của mình đi? Được, tôi kiểm tra. Chẳng lẽ công ty của anh ta thật sự phá sản rồi? Chú hai, chú thật sự phá sản rồi sao? Đều tại con. Bắt chú phải ra mặt giúp con. Bây giờ lại kéo chú xuống nước theo. Nhị đệ, trong chuyện này có phải có hiểu lầm gì không? Tôi việc gì phải quản cái đống rác rưởi của nhà các người? Cơ nghiệp mà tôi vất vả gây dựng đều bị hủy hoại trong phút chốc rồi. Tự mình không có bản lĩnh, còn ở đây ra vẻ ta đây làm gì? Chủ tịch Cao, có thể nói cho tôi biết rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Tôi đã dặn dò anh, dặn đi dặn lại. Trong buổi tiệc ngày hôm nay, không chỉ có chủ tịch mới nhậm chức của tập đoàn Phong Vân, mà còn có ân nhân đã nâng đỡ anh. Đại ân nhân của tôi cũng sẽ đến. Ngài ấy đã đến rồi. Đều tại cậu. Cậu hết lần này đến lần khác kích động tôi, khiến hành vi của tôi bất thường, chọc giận ân nhân của tôi không vui.
Sự việc đến nước này rồi, anh vẫn còn u mê bất ngộ như vậy. Xin cô đấy, cô có thể giúp tôi cầu xin ân nhân tha thứ được không? Ân nhân và tập đoàn Phong Vân đã hoàn toàn thất vọng về anh rồi. Anh hãy từ bỏ ý định đó đi. Hoặc cô có thể cho phép tôi được gặp mặt những nhân vật lớn không? Chắc chắn có sự hiểu lầm ở đây. Hiểu lầm? Chú ngoài mặt thì vâng dạ, nhưng sau lưng thì lừa trên giấu dưới, nói một đằng làm một nẻo. Những năm nay chú làm chuyện xấu còn ít sao? Chú nhìn rõ xem đây là cái gì. Những chứng cứ phạm tội này đều là vu oan cho tôi. Vu oan? Chú thao túng thị trường chứng khoán, lừa gạt bao nhiêu cổ đông vô tội. Đó là do họ tham lam. Chú còn tìm đủ mọi lý do để xây dựng những tòa nhà dang dở, khiến cho rất nhiều người phải dùng cả đời tích cóp, nhưng lại phải sống cảnh màn trời chiếu đất. Đó là kết quả thị trường bình thường thôi. Vậy chú vì theo đuổi lợi nhuận cao mà trong thực phẩm đã thêm vào rất nhiều nguyên liệu không rõ nguồn gốc. Chuyện này chú không rõ sao? Những chuyện này đều là do người của tôi làm cả. Tôi hoàn toàn không hề hay biết. Vậy còn vụ việc thời gian trước, xưởng sản xuất xảy ra nổ lớn, rốt cuộc đã có bao nhiêu người thiệt mạng? Những chuyện này tôi đã báo cáo với tập đoàn Phong Vân rồi. Lúc đó, tốc độ phản ứng của chúng ta rất nhanh, chỉ có một người thiệt mạng thôi. Tổng cộng có đến 106 người thiệt mạng. Đến bây giờ, chú vẫn còn ngoan cố. Chủ tịch Tô, tôi sai rồi. Xin cô đấy. Minh Thành, nể tình chú là chú của anh ấy. Đã hết lần này đến lần khác cho chú cơ hội rồi. Chú thật sự quá khiến người ta thất vọng. Chủ tịch Tô, tôi thật sự không biết cô là chủ tịch của tập đoàn Phong Vân đó. Nếu tôi mà biết cô là chủ tịch tập đoàn thì dù có cho tôi 100 lá gan, vừa rồi tôi cũng không dám ăn nói với cô như vậy đâu. Còn giang hồ nữa chứ. Tôi khinh. Tôi thấy ông chẳng giống người tốt gì cả. Ông lại dám trước mặt chủ tịch Tô nhà chúng tôi mà vanh váo tự đắc như vậy. Tôi còn tưởng là nhân vật lớn nào. Có bao nhiêu bản lĩnh ghê gớm lắm chứ. Đến cuối cùng còn không phải dựa vào con gái của chúng ta sao? Loại người như vậy đó nên cho lên núi đao xuống vạc dầu. Tôi còn từng mua phải cái chung cư bỏ dở của ông ta cơ. Mau trả tiền lại cho tôi. Trả ngay. Đừng nghe ông ấy nữa. Ông ta phá sản rồi. Lấy gì mà trả? Thảo nào tiền nhà tôi cứ bị trì hoãn hết lần này đến lần khác. Hóa ra ông căn bản không có ý định trả cho tôi. Tiền đặt cọc tôi nộp từ năm kia, đến giờ dự án vẫn chưa khởi động, tiền cũng không trả. Vậy thì tính sổ thế nào đây? Im miệng. Người của cục chấp pháp sắp đến rồi. Giang Hổ, cứ giao cho cục chấp pháp đi. Giang Minh Thành, cháu thật sự muốn đưa chú ruột của cháu đến cục chấp pháp sao? Có gì thì đến cục chấp pháp rồi nói đi. Sao bọn họ lại tới đây? Là W kia nói cho bọn họ, nằm trong kế hoạch. Kế hoạch sao? Đây chính là trên cây nở hoa, cuối cùng đóng cửa đánh cún, sau đó một mẻ tóm gọn. Thưa ngài Khắc Nhĩ, tôi biết ngài ở bên trong. Tôi là người của tập đoàn Giang Thị, người thừa kế Giang Minh Phượng. Tôi là đệ nhất mỹ nữ Đại Hạ Quốc. Chú ý. Thưa ngài Khắc Nhĩ, chúng tôi không có ý gì khác, chỉ là muốn gặp mặt ngài thôi. Thưa ngài Khắc Nhĩ, ngài là thần tượng của tôi. Có thể gặp ngài một lần là nguyện vọng lớn nhất đời tôi. Các người tìm tôi có chuyện gì sao? Thưa ngài Khắc Nhĩ, tôi có một món quà nhỏ muốn tặng cho ngài. Không cần đâu. Thưa ngài Khắc Nhĩ, nếu như ngài không mở cửa thì hai chúng tôi sẽ cứ đứng ở đây mãi. Không, chúng tôi quỳ ở đây. Chẳng phải các người có việc cần cầu xin tôi sao? Đúng vậy, thưa ngài Khắc Nhĩ. Công ty của tôi bị thuộc hạ của ngài là Cao Thiên nuốt mất rồi. Ngài phải làm chủ cho tôi đó. Còn có cả cái tên Giang Minh Thành giả mạo kia, dẫn theo một người phụ nữ mạo danh là chủ tịch tập đoàn Phong Vân. Còn có chuyện này nữa sao? Cái con Cao Thiên kia thật quá đáng ghét. Không chỉ nuốt mất công ty của chúng tôi, còn muốn người của chúng tôi. Cái con tiện nhân này. Còn có cả Giang Minh Thành kia, anh ta càng đáng ghét hơn. Không biết dựa vào nhân vật lớn nào ở sau lưng mà tác oai tác quái.
Đến cả bạn trai tôi cũng bị anh ta ném xuống biển rồi. Thế thì các người đúng là oan uổng hơn cả đậu Nga. Vậy ngày mai ngài sẽ đến dự tiệc tối để chủ trì công đạo cho chúng tôi chứ? Cô yên tâm, trời xanh tha cho ai, thiên đạo có luân hồi. Những việc ác mà bọn chúng làm, không một ai có thể thoát khỏi. Vậy thì cảm ơn ông nhiều lắm. Tôi còn một chuyện nữa muốn báo với ngài nữa. Cô nói đi. Tôi đã đem 1.000 tỷ đầu tư vào dự án tái thiết miền Nam rồi. Làm tốt lắm. Nghe nói chức chủ tịch tập đoàn Phong Vân vẫn còn đang bỏ trống. Không biết Minh Phượng có đủ tư cách để tranh vị trí đó không? Cho dù cô không nói, vị trí này vốn dĩ cũng định để lại cho cô rồi. Thật sao? Không ngờ tới ngài Khắc Nhĩ đã sớm để ý tới tôi rồi. Thưa ngài Khắc Nhĩ, không biết chúng tôi có may mắn được diện kiến chân dung của ngài không? Ngày mai cô sẽ được gặp thôi. Vâng. Vậy ngài Khắc Nhĩ không làm phiền ngài nghỉ ngơi nữa, chúng tôi về chuẩn bị tiệc nghênh đón ngài. Giang Minh Thành, không ngờ anh lại diễn giỏi như vậy. Chỉ cho phép bọn họ diễn, không cho phép anh được hả hay sao? Anh nói xem, tối nay cô ta có khi nào hưng phấn đến mất ngủ không? Đâu chỉ là mất ngủ, e rằng cả đêm đều đang nghĩ ngày mai sẽ hành hạ anh như thế nào đây. Hy vọng ngày mai bọn họ có thể tỉnh ngộ. Nếu không phải ông trời cho tôi cơ hội trọng sinh, thì sao tôi có thể thấy được những sự thật dơ bẩn này? Đúng rồi, anh sẽ không để chú hai anh nửa đời sau thật sự ở trong tù chứ? Đó là chú ấy tự làm tự chịu. Vậy vị trí chủ tịch tập đoàn Phong Vân thật sự không cân nhắc Giang Minh Phượng sao? Cô ta là em gái ruột của anh đó. Tiểu Vũ, anh đã nói rồi, nhất định phải để em trở thành người phụ nữ giàu có của miền Nam, để em tỏa sáng rực rỡ, được vạn người kính ngưỡng. Anh sao vậy? Anh đau bụng, em đi lấy thuốc cho anh. Hôn một cái là hết đau ngay. Tôi thật ngốc. Bao nhiêu năm nay bác hiểu lầm Giang Minh Thành rồi. Dù anh ấy có nỗ lực thế nào, bác vẫn luôn cho rằng anh ấy không phải con ruột của bác. Đối xử với anh ấy không lạnh không nóng, chỉ thiên vị Giang Minh Phượng. Con trai ngoan, ba xin lỗi con. Nếu không phải tôi sống lại, tôi vĩnh viễn không biết Giang Minh Phượng sau lưng đã làm bao nhiêu chuyện xấu. Giang Minh Phượng, cô còn muốn cứng miệng sao? Đến nước này rồi, sự thật đều bày ra trước mặt cô rồi. Ba, tất cả đều do Giang Minh Thành chủ mưu đó. Con vô tội mà. Câm miệng. Bao nhiêu chứng cứ bại lộ bày ra trước mặt con còn muốn ngụy biện. Cho dù những chuyện này thật sự là do con làm, con cũng là con gái ruột của ba mà. Con gái? Ta không có đứa con gái như con. Thì ra con chính là khắc tinh của nhà họ Giang. Ta quá đau lòng. Giang Minh Phượng, ban đầu tôi đã tặng cho cô nhiều trang sức châu báu như vậy, cô trả lại cho tôi. Còn có đồ của nhà họ Hoàng chúng tôi cũng phải trả lại cho tôi. Các người đều phản rồi. Theo tôi thấy, cái ngải Khắc Nhĩ kia của cô cũng là giả đúng không? Đều là người phụ nữ này bịa đặt ra để lừa chúng ta. Không phải cô nói ngải Khắc Nhĩ sẽ đến ngay sao? Hôm đó chúng ta ở ngoài cửa, quỳ đến tận lúc rời đi, cái người gọi là Khắc Nhĩ kia cũng không hề xuất hiện. Tôi thấy ông ta muốn chơi khăm cô, vĩnh viễn sẽ không đến đâu. Không, anh ta đến rồi. Bởi vì tôi mới là Khắc Nhĩ. Anh, thì ra anh chính là ngài Khắc Nhĩ, truyền kỳ trong giới tài chính trong truyền thuyết. Đúng vậy, tôi đã cảm thấy từ lâu rồi. Giang thiếu chính là ngài Khắc Nhĩ. Rể quý, lần đầu ta gặp con, ta đã biết con có tư chất hơn người.
là rồng trong loài người. Phải đó, mẹ, lần đầu gặp con đó, liền thấy con là nhân tài tuyệt thế trên trời mới có, dưới nhân gian không ai sánh bằng. Ai mà làm được chuyện này? Chỉ trong vài phút ngắn ngủi mà có thể khiến Giang Nhị gia phá sản chứ? Còn thu mua nhiều cổ phần của nhà họ Giang như vậy. Anh rể, anh thật sự là người mà em ngưỡng mộ nhất trên thế giới này đó. Em nhìn anh mà mắt em sáng cả lên. Ngài Khắc Nhĩ, đều là tại chúng tôi có mắt như mù. Thưa ngài Khắc Nhĩ, tôi cầu xin ngài giúp tôi. Giang Minh Phượng, 3 ngày ước hẹn đã đến rồi. Cô nhận thua không? Sao tôi có thể nhận thua được? Lũ sâu kiến các người, tôi căn bản không để vào mắt. Ba ơi, ba sẽ ủng hộ con đúng không? Đừng gọi tôi là ba. Tôi không có đứa con gái xúc sinh như cô. Bây giờ tôi sẽ gọi điện thoại cho ngài Khắc Nhĩ. Tôi phải khiến cho các người cầu xin tôi như cún vậy. Alo, ngài Khắc Nhĩ, ngài đang ở đâu vậy? Bọn họ vu khống ngài, tung tin đồn nhảm về ngài. Ngài nói muốn họ quỳ xuống cầu xin sao? Sao lại là anh? Anh ăn cắp điện thoại của ngài Khắc Nhĩ. Giang Minh Phượng, đến lúc này rồi. Cô vẫn còn chấp mê bất ngộ. Quan tài đã bày trước mặt cô rồi, cô vẫn chưa tỉnh ngộ sao? Ngài Khắc Nhĩ mà cô luôn miệng nói, chẳng phải là Giang Minh Thành sao? Không thể nào, nhất định là anh đã ăn cắp điện thoại của Khắc Nhĩ. Hôm qua lúc 4 giờ 6 phút, cô đã đến Đế Vân Biệt Uyển. 4 giờ 22 phút chiều, rời đi. Anh theo dõi tôi. Giang Minh Phượng, cô nhìn lại điện thoại của cô đi. Tài khoản công ty của cô đã bị đóng băng toàn bộ rồi. Không thể nào. Sao anh có thể đóng băng tài sản công ty của chúng tôi chứ? Đến lúc này rồi, cô vẫn còn chấp mê bất ngộ sao? Giang Minh Phượng, cô hại chúng tôi thê thảm rồi. Tất cả mọi người ở đây đều bị cô lừa gạt đến khuynh gia bại sản. Giang Minh Phượng, cô là em gái của tôi. Cô từ nhỏ đã thông minh lanh lợi, mang trong mình hoài bão lớn. Tôi vẫn luôn dung túng cho cô, ủng hộ cô. Nhưng không ngờ tâm địa của cô lại độc ác đến vậy. Hôm nay sự thật đã bày ra trước mắt cô rồi. Cô thua rồi. Không, tôi không thể thua được. Cô đã không còn gì cả rồi. Mất hết tiền, cô còn lại gì chứ? Tôi còn W, cô không đùa với tôi chứ? Giang Minh Phượng, cô bị ngốc sao? Cái tên W gì đó chỉ là một nhân viên làm thuê cao cấp của Đông Phương Khắc Nhĩ thôi. Giang thiếu chính là ngài Khắc Nhĩ, còn ngài Khắc Nhĩ mới là người tạo ra Đông Phương Khắc Nhĩ. Cô ta còn W gì nữa? Tôi thấy cô ta đúng là bị W xoay như trong chóng mà. Quỳ xuống. Chủ nhân, chủ nhân, tại sao anh lại gọi anh ta là chủ nhân? Anh là con cún mà anh ta nuôi sao? Phải, tôi đúng là một con cún bên cạnh chủ nhân. Đồ vô liêm sỉ, mày lừa gạt tao lâu như vậy, tiền và người của tao đều cho mày hết. Nói, mày đã đem tiền của tao đi đâu hết rồi? Giang Minh Phượng, cô đã vi phạm luật đại hạ. Chứng cứ xác thực, tất cả tài sản xung công quỹ. Phương Quý Thanh, ông thâm độc thật đấy. Chim sẻ bắt ve, chim ưng rình sau lưng đúng không? Trước pháp luật, mọi người đều bình đẳng. Giang Minh Phượng, hãy ngoan ngoãn chịu trói đi. Mọi dãy dụ đều là vô ích. Bây giờ cô chỉ là một kẻ ăn xin. Nhận tội chịu phạt là con đường cuối cùng. Giang Minh Thành, tất cả những chuyện này đều do anh lên kế hoạch đúng không? Đúng. Bị ổi vô liêm sỉ. Về những thủ đoạn này, sao tôi có thể so được với cô? Anh rõ ràng đã trúng loại độc dược lợi hại như vậy, còn bị tôi đẩy xuống biển. Rốt cuộc anh đã sống sót bằng cách nào? Cuối cùng cô cũng thừa nhận là tôi bị cô hãm hại. Giang Minh Phượng, không ngờ cô lại độc ác như vậy. Minh Phượng, đó là anh trai ruột của cô đấy. Cô ngay cả anh trai ruột cũng muốn lấy mạng. Đô già không biết ngày trầu trời. Tôi còn không phải là được chân truyền của ông sao? Vợ của ông không phải là bị ông chọc tức mà bỏ mạng sao? Mày, tôi trở nên như vậy đều là vì ông. Anh đang nói đùa sao? Anh nói anh là người trọng sinh.
Anh rể, anh đừng có bịa ra lý do hoang đường như vậy. Chúng tôi đều tin anh. Đúng vậy, chúng tôi thề luôn đứng về phía con. Ai mà dám nghi ngờ con rể tốt của tôi. Đừng trách tôi đây, làm mẹ vợ không khách khí với người đó. Vậy anh nói cho tôi biết, anh đã trở thành khắc nhĩ như thế nào? Tôi vốn dĩ chính là khắc nhĩ. Sợ cô và ba áp lực quá lớn, nên luôn giấu giếm thân phận, để âm thầm giúp đỡ cô. Nhưng không ngờ, chỉ vì một cái thân phận người thừa kế Giang thị tập đoàn mà cô muốn đẩy tôi về chầu ông bà. Anh bịa chuyện cũng giỏi thật đấy. Chắc là anh xem tiểu thuyết mạng nhiều quá rồi nhỉ. Từ nhỏ tôi đã là thiên tài kinh doanh. Ở những góc khuất mà các người không thấy, tôi đã sớm gây dựng nên một đế chế thương mại, cho đến khi trở thành Đông Phương Khắc Nhĩ được mọi người chú ý. Đúng, từ nhỏ ta đã thấy con thông minh lanh lợi. Con thật không hổ là đứa con ngoan của nhà họ Giang ta. Dù có thay đổi thế nào, cũng không thay đổi được sự thật là trong người con chảy dòng máu của ba. Dù sao đi nữa, chúng ta là cha con là đứa con ngoan của ta. Sau này, ta hứa, nhất định sẽ là một người cha tốt. Giang Minh Phượng, giờ cô đã hiểu rồi chứ? Tôi không hiểu. Dựa vào cái gì từ nhỏ đến lớn, anh đều thông minh hơn tôi? Dựa vào cái gì, dù tôi có cố gắng thế nào, chỉ cần cái búng tay của anh, thì tôi mất hết tất cả. Dựa vào cái gì? Giang Minh Phượng, sao cô còn ngốc như vậy? Cô là em gái duy nhất của Minh Thành. Anh ấy thương cô, chẳng kém gì mạng sống. Vì chút lòng tự trọng đáng thương của cô, anh ấy đến với thân phận người giàu nhất cũng không dám nói cho cô biết. Người anh tốt như vậy tìm đâu ra chứ? Lần đầu tôi nhìn thấy Minh Thành, tôi đã thấy cậu ấy là một đứa trẻ tốt bụng rồi. Chị thật có mắt nhìn. Nếu không phải cô và chú ý liên hợp lại để lấy mạng tôi, cô muốn gì mà không được. Minh Thành, em thật lòng yêu anh. Em không có muốn lấy mạng. Là Giang Minh Phượng, cô ta ép em. Lúc này rồi thì đừng nói yêu hay không yêu nữa. Tôi nghe mà thấy ghê tởm. Cô ấy mới là người tôi yêu nhất. Hai người xuống địa ngục mà yêu nhau đi. Giang Minh Phượng tôi, thứ mà tôi không có được thì ai cũng đừng hòng có được. Tôi thà hủy diệt cả thế giới cũng không chịu nhận thua. Giang Minh Phượng, cô muốn làm gì? Không hay rồi, cô ta còn có kế hoạch B. Giang Minh Thành, chúng ta ở một thế giới khác, so tài hơn thua đi. Minh Phượng, con đừng hồ đồ mà. Minh Phượng, con phải bình tĩnh. Bình tĩnh. Tôi muốn các người cùng xuống suối vàng với tôi. Minh Phượng, cô đừng kích động. Giang Minh Phượng, những vụ án trước đây của cô chỉ là vụ án kinh tế. Nếu cô diệt người thì tính chất sẽ khác đấy. Tôi không muốn giống như chú hai của mình, cả đời sống trong tù đâu. Tôi là tỉnh trưởng của miền Nam. Tôi sẽ đảm bảo với cô, sẽ giảm nhẹ hình phạt cho cô. Ông ở đây giả làm người tốt cái gì? Vừa rồi, ông không phải đã xử phạt rồi sao? Được, tôi rút lại lời vừa nói. Chúng ta bàn lại được không? Ông tưởng tôi sẽ tin ông sao? Đến bản thân tôi còn không tin nữa là. Giang Minh Phượng, cô còn trẻ, đừng làm chuyện dại dột. Giang Minh Thành, anh mau quỳ xuống cầu xin tôi đi, nếu không tôi sẽ lấy mạng cái lão già này. Minh Phượng, ta là cha của con mà, ông là ba cái thá gì? Tôi chỉ nhận tiền thôi. Rốt cuộc anh có quỳ hay không? Được, tôi quỳ. Giang Minh Phượng, có phải cô điên rồi không? Ngay cả ba ruột của cô cũng muốn lấy mạng. Mau đá quả bom ra đi. Bác sĩ, mau gọi bác sĩ. Minh Thành, vậy anh có tha thứ cho em không? Lúc này đừng nói gì nữa. Tha thứ hay không tha thứ, những tấm ảnh đó, những bức ảnh và video đó, tôi xóa từ lâu rồi. Nhốt con đàn bà điên này vào ngục tối. Anh hai, anh không thể đối xử với em như vậy. Ba, con sai rồi. Ba, con sai rồi. Ba. Con trai, trước đây ba đã làm sai. Mọi chuyện qua rồi. Bây giờ tôi tuyên bố, tập đoàn Giang Thị chính thức bị tập đoàn Phong Vân mua lại.
Chủ tịch mới nhậm chức chính là cô Tô Tiểu Vũ. Còn nữa, tôi tuyên bố, tập đoàn tài chính Đông Phương Khắc Nhĩ sẽ chính thức ủng hộ cô Tô Tiểu Vũ trong vòng 3 tháng, khiến cô ấy trở thành người phụ nữ giàu nhất miền Nam. Con gái, con thật là ngôi sao may mắn của nhà mình. Đúng vậy đó. Nếu tổ tiên chúng ta biết chuyện này, chắc chắn sẽ từ trong mộ nhảy ra mà vui mừng ấy chứ. Chị, sau này em sẽ xách túi cho chị. Vậy thì em phải xách cẩn thận đó. Chị gái Vạn Tuế, Giang Thiếu. Không, ngài Khắc Nhĩ, anh có thể khôi phục tài sản cho nhà tôi được không? Đúng vậy, ngài Khắc Nhĩ. Sau này chúng tôi sẽ toàn tâm toàn ý trung thành với ngài. Tôi còn một chuyện nữa muốn tuyên bố. Các vị có mặt ở đây, tài sản sẽ được khôi phục toàn bộ. Giữa ranh giới sinh tồn của chúng ta quả nhiên là Giang Thiếu. Chỉ một câu nói là xong. Giang Thiếu, cậu thật là so được với thần tài. Nhưng các người phải tách khỏi công ty. Đây là tại sao? Các người đã làm bao nhiêu chuyện? Thật sự muốn tôi nói ra hết sao? Đây là kết cục tốt nhất cho các người rồi. Chúng tôi quả thật đã làm vài chuyện, nhưng đều là do con đàn bà Giang Minh Phượng ép buộc. Đúng vậy. Cậu nhìn xem thủ đoạn của nó đối với anh như vậy rồi. Cái này đối với chúng tôi còn không phải là xuống tay tàn độc sao? Xin anh, tôi không muốn thành kẻ nghèo rớt mồng tơi. Xin hãy cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Tôi đảm bảo sẽ tuân thủ pháp luật. Các người đã làm gì còn cần tôi nói ra hết sao? Những người như các người đã làm chuyện sai trái nhiều không kể hết. Tôi làm tỉnh trưởng nhiều năm như vậy, dù có vực dậy kinh tế thế nào đi nữa thì càng vá càng lủng. Bây giờ tôi mới hiểu ra, đều là vì có những kẻ sâu mọt như các người. Đúng vậy. Nếu các người còn nói thêm một câu nữa thì sẽ phải đối mặt với những trách nhiệm khác. Phương tỉnh trưởng, những gì đã nói 3 ngày trước đều đã thành hiện thực rồi chứ? Đều đã thành hiện thực rồi. Giang Thiếu, anh đã giải quyết cơn khát cháy bỏng của tôi, cứ như là cha mẹ tái sinh của tôi vậy. Tài sản của những người này sẽ do anh toàn quyền định đoạt. Xin ngài Khắc Nhĩ cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ khiến kinh tế miền Nam trở thành đệ nhất đại hạ. Số tiền này đối với tôi đều không đáng là gì cả. Tiếp theo, tôi có một chuyện quan trọng. Tiểu Vũ, cảm ơn em luôn, tin tưởng anh vô điều kiện. Em có đồng ý lấy anh không? Tôi đồng ý. Không phải, ý của tôi là nhà chúng tôi đồng ý. Nhà chúng tôi đồng ý. Em đồng ý. Em đã đợi giây phút này lâu lắm rồi. Tiểu Vũ, Tiểu Vũ, em sao vậy? Tiểu Vũ, em tỉnh lại đi Tiểu Vũ. Sao lại thổ huyết rồi? Là trúng độc rồi. Tiểu Vũ, Tiểu Vũ, kẻ nào phản bội tôi đều phải bỏ mạng. Tôi nhất định phải khiến em sống lại. Tiểu Vũ, đừng rời xa anh. Tiểu Vũ, em tỉnh lại đi. Tiểu Vũ, anh yêu. Anh sao vậy? Em sẽ mãi mãi ở bên cạnh anh. Không sao, chỉ là gặp một giấc mơ thôi. Giấc mơ đó sao mà chân thật quá, cứ như vừa mới xảy ra vậy. Anh, sao mọi người vẫn còn ở đây vậy? Ngài Khắc Nhĩ của tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ sắp đến rồi, còn không mau chuẩn bị đi. Đúng rồi, hôm nay là ngày tôi sẽ nói cho Giang Minh Phượng biết chuyện. Tôi là tỷ phú thế giới Khắc Nhĩ. Vậy tôi có nên nói không? Anh, làm gì vậy? Không có gì. Em đi trước đi, anh sẽ đến sau. Không phải, còn có chuyện gì quan trọng hơn gặp ngài Khắc Nhĩ sao? Anh đau bụng. Anh đúng là cứ đến thời khắc quan trọng là lại gây chuyện. Vậy chị dâu, chúng ta đi trước nhé. Anh mau lên đó, anh hai. Được. Bố có nhiều bệnh mãn tính,
Tôi chỉ cần xem thuốc của bố là biết có thật hay không. Những loại thuốc này quả nhiên đã bị đổi. Minh Phượng, những chuyện này thật sự là do em làm sao? Đừng lấy mạng tôi. Đừng lấy mạng tôi. Bố. Bố sao vậy? Con vẫn còn sống sao? Con vẫn còn sống sao? Là do trước đây bố có lỗi với con. Bố đang nói gì vậy? Minh Thành, con phải đề phòng em gái con. Nó muốn lấy mạng con. Con phải đề phòng cả chú hai của con nữa. Nó là một tên vong ân bội nghĩa. Lẽ nào ba cũng có cùng một giấc mơ giống như con? Trước đây là ba sai. Sau này ba sẽ bù đắp cho con gấp bội. Ba yên tâm đi. Không ai có thể làm tổn thương con được đâu. Phải rồi, sau này mấy thứ thuốc này ba đừng uống nữa. Đều bị người ta đổi hết rồi. Sau này ba chỉ được uống thuốc con đưa thôi. Lát nữa nhất định phải dùng đến cái mị lực kia, làm cho ngài Khắc Nhĩ mê mẩn, khiến cho anh ta quỳ gối dưới vai cô. Vậy thì anh trai cô chẳng phải sẽ ghen mất sao? Chuyện này còn cần tôi dạy cô sao? Lần này nhà họ Tô chúng ta có vinh hạnh được tiếp đón ngài Khắc Nhĩ. Đây đúng là phúc khí của nhà họ Tô chúng ta đó nha. Tiểu Vũ. Tiểu Vũ, nhẫn của em. Thì ra giấc mơ kia là đã từng tồn tại thật sự. Tiểu Vũ, độc của em đã giải rồi. Tốt quá rồi. Độc gì cơ? Giang thiếu gia, sao anh lại ôm chị tôi vậy? Anh yêu. Anh làm gì thế? Ngài Khắc Nhĩ đến rồi. Tiểu Vũ, lần này anh nhất định sẽ bảo vệ em thật tốt.